Một người phụ nữ từ mặt thế xuyên không vào tiểu thuyết thời đại, chỉ cần chống đối việc súng nông thôn sẽ bị xà nhà rơi trúng mà chết, bị mái nhà đè chết, bị đạn bắn trúng mà mất, bị xe tông chết. Vong là vô tận. Từ Thanh Lam, mày tưởng mày là ai? Chẳng qua chỉ là đăng ký cho mày súng nông thôn thôi mà. Làm bộ muốn chết muốn sống cho ai xem chứ. Con dám dở tính khí, cái đồ đáng ghét này, khiến cả nhà không được yên ổn. Tao phải rớt cái đồ lỗ vốn như mày. Từ Thanh Lam mở mắt ra, thấy một cây gậy giáng xuống mình một cách tàn nhẫn. Theo bản năng giơ chân đá tới, rồi nhanh chóng lao lên, ghi chặt lấy cổ người đàn bà đó. Trong tay bỗng hiện ra một con dao, đâm thẳng xuống. Đột nhiên, một thanh xà nhà trực tiếp rơi xuống. Từ Thanh Lam còn chưa kịp vào không gian, đã bị xà nhà đè chết. Vào khoảnh khắc cuối cùng trước khi mất đi ý thức, trong đầu hiện ra một đoạn ký ức không thuộc về mình. Từ Thanh Lam vốn là một vật hy sinh truyền ông đùi trong chuyện mặt thế, lại xuyên sách rồi, trở thành vật hy sinh trong một cuốn tiểu thuyết thời đại, bị gia đình mẹ kế đánh đập và hành hạ. Còn Thanh nguyên chủ đăng ký súng nông thôn lại còn chiếm đoạt tiền trợ cấp súng nông thôn của cô. Nguyên chủ lần đầu tiên phản kháng, lại bị đánh cho chết tươi. Thật là, Từ Thanh Lam một lần nữa tỉnh lại. Từ Thanh Lam, mày tưởng mày là ai? Nghe thấy giọng nói quen thuộc, Từ Thanh Lam theo bản năng lại đánh bà ta một trận. Giải quyết xong bà ta thì xà nhà lại rơi xuống. Từ Thanh Lam lập tức né ra. Ngay lúc cô vừa lơi lỏng, một vật gì đó trực tiếp rơi xuống. Trời à, lại tới nữa rồi. Hãy rớt kẻ hại nguyên chủ là cái chết lại đuổi theo. Còn có thiên lý nữa không hả? Lại xuyên qua lần nữa. Từ Thanh Lam, mày tưởng mày là ai? Lại nghe thấy câu nói này, Từ Thanh Lam không nói lời nào, trực tiếp rớt sạch cả mẹ kế và em trai kế. Không đợi xà nhà rơi xuống, lập tức tiến vào không gian. Vài giờ sau, Từ Thanh Lam tưởng rằng mọi chuyện đã ngã ngũ. Vừa mới ra khỏi không gian, lại ngồi đối diện một công an đang cầm súng. Anh ta bị người đột nhiên xuất hiện làm cho giật mình run tay. Viên đạn xuyên thẳng qua giữa lông mày của Từ Thanh Lam, lại khiến Từ Thanh Lam hết lần này đến lần khác rơi vào vòng lặp trong khoảng thời gian này. Lần thứ 97, Từ Thanh Lam không còn dính dáng quá nhiều với mẹ kế nữa, chạy ra khỏi nhà rồi làm nổ tung chỗ này, trốn vào không gian đợi dòng dã 3 ngày mới ra ngoài. Ai ngờ vừa xuất hiện lại bị xe tông chết. Từ Thanh Lam lại tỉnh lại một lần nữa. Súng nông thôn, mình đi súng nông thôn là được chứ gì. Từ Thanh Lam đánh cho mẹ kế và thằng em tôi một trận tơi bời. Sau khi trút hết mọi cơn thịnh nộ lên hai người bọn họ, Từ Thanh Lam quyết định súng nông thôn. Chỉ cần mình phản kháng thì việc súng nông thôn sẽ ập đến bằng đủ mọi cách. Vẫn là không có cách hóa giải. Báo công an, mình phải đi báo công an. Từ Thanh Lam nhìn Từ Thanh Hảo với ánh mắt âm u, đổ lỗ vốn. Cô còn muốn làm gì nữa? Hừ, cậu cũng đừng hòng sống yên ổn. Đang muốn súng nông thôn thì cả nhà phải đi cho đông đủ. Sau đó cô đi vào phòng của bọn họ, lục ra sổ hộ khẩu, dọn sạch đồ đạc cùng tiền và tem phiếu thu vào không gian. Lại từ không gian lấy ra một chiếc mũ đội lên, đi đến ủy ban khu phố. Đồng chí, tôi đăng ký cho chị em trong nhà súng nông thôn. Cô chắc chắn chứ? Đã đăng ký rồi là không sửa được đâu. Nhân viên nhìn những vết thương trên người Từ Thanh Lam, lại nhìn tên trên sổ hộ khẩu, trong lòng hiểu rõ một chuyện gì đang xảy ra. Dù sao thêm một người là hoàn thành thêm một chỉ tiêu. Những chuyện khác không cần quản. Nhà tôi bị cướp vào, nhà không nuôi nổi nhiều kẻ ăn hại như vậy. Tôi đăng ký xong còn phải đi báo công an. Nhân viên cũng không nói gì thêm, lập tức điền tên Từ Giao và Từ Thanh Hảo vào. Hai người này cùng đi Đại Tây Bắc với cô sao? Từ Thanh Hảo đi Đại Tây Bắc đi, Từ Giao đi miền Nam. Bên đó sơn thủy hữu tình, chị ấy là phận con gái, không thể chịu khổ như thế được. Khuế miệng nhân viên giật giật. Sau khi làm xong thủ tục đưa phí ổn định súng nông thôn cho Từ Thanh Lam, nhận phí ổn định xong, ra ngoài liền cất vào không gian, lại đi tới cục công an. Đồng chí công an, nhà tôi bị trộm rồi, đánh mẹ kế và em trai tôi gần chết. Tôi phải liều mạng mới chạy thoát ra được. Từ Thanh Lam bỏ mũ ra, để lộ vết thương trên đầu bị mẹ kế đánh. Vết máu đã khô lại. Cảnh viên giật mình một cái, lập tức dẫn đội đi theo Từ Thanh Lam về nhà. Gặp hàng xóm xung quanh đi làm về. Có chuyện gì thế này? Nhà ai gặp chuyện rồi? Thím ơi, nhà cháu bị cướp rồi. Thím nhìn vết thương của cháu này, mẹ kế và em trai cháu cũng bị đánh thê thảm. Cháu phải liều mạng chạy ra báo công an đấy. Họ nhìn thấy vết thương trên đầu Từ Thanh Lam, đều giật mình kinh hãi. Sau đó đi vào trong phòng, nhìn thấy hai người đang nằm dưới đất, ai nấy đều sửng sốt. Mẹ kế nhìn thấy công an, lập tức túm lấy ống quần, là con nhỏ này. Con nhỏ này muốn đánh chết chúng tôi. Đồng chí công an, bà ấy là mẹ kế của tôi, bình thường đánh mắng tôi thì thôi,
Oan ức lớn thế này tôi không dám nhận đâu. Ba tôi sẽ đánh chết tôi mất. Cha ơi, tôi đã bảo Phùng Tú Lan này chẳng phải hạng tốt lành gì mà. Nuôi con mình trắng trẻo béo mầm, lại đi ngược đãi con gái ruột của lão Tư. Bây giờ còn muốn đổ tội cho con bé. Bình thường thiếu lương thực, thiếu trứng gà đều bảo là cháu ăn vụng thì thôi. Hôm nay trong nhà có cướp, lấy đi bao nhiêu tiền và phiếu của gia đình, còn đánh cả mẹ kế. Nếu để ba cháu nghĩ là cháu trộm, chắc chắn ông ấy sẽ đánh chết cháu mất. Bà nói láo, là mày đánh tao và em mày, tiền cũng là mày trộm đi. Từ Thanh Hào trừng mắt nhìn Từ Thanh Lam chân chân. Chị rõ ràng là đang muốn trả thù chúng tôi, vì vụ việc đăng ký cho chị đi xuống nông thôn thay cho chị Giao. Lời này vừa nói ra, mọi người đều im bặt. Ngay cả các anh công an cũng chủ quan cho rằng đây chính là sự vu khống, chỉ vì bộ dạng gầy trơ xương này của Từ Thanh Lam. Thực sự không giống người có thể đánh họ ra nông nỗi này. Con, có chuyện gì xảy ra vậy? Sao các người lại trở nên như thế này? Chào ông, chúng tôi nhận được tin báo án từ con gái ông, rằng các người bị cướp xông vào nhà, nhưng người nhà ông lại nói là do con gái ông muốn trả thù, vì bị đăng ký đi xuống nông thôn nên mới đánh họ. Lão Từ nghe thấy đứa con gái ăn hại đã lấy sạch tiền bạc, lại còn đánh cả đứa con trai quý báu và vợ mình. Ông ta bỏ qua tất cả những lời khác, lao thẳng về phía cô ấy định tung một cú đá. Từ Thanh Lam túm lấy viên cảnh sát từng bắn một phát đạn khiến mình mất mạng, chắn ở ngay trước mặt, khiến anh ta phải chịu một cú đá đau điếng. Ai cha, dừng tay, tấn công công an, khống chế ông ta lại. Hai viên công an lập tức đè lão Từ xuống. Cha, không phải con, là ba gã đàn ông xông vào nhà, cướp đi toàn bộ tiền bạc. Con làm nhục cả mẹ kế nữa. Mẹ kế sợ cha biết chuyện, nên mới nói là do con trộm hết. Ánh mắt của mọi người nhìn họ giờ đây đã hoàn toàn thay đổi. Lão Từ không phải tôi nói đâu. Con bé Thanh Lam dù sao cũng là con gái ruột của ông. Vậy mà người trong nhà ông lại để con gái ruột đi xuống nông thôn thay cho con riêng. Ông không thấy xót xa thì thôi, lại còn ra tay muốn đánh chết con gái mình. Lão Từ sợ đến mức hồn siêu phách lạc. Nghe thấy vợ mình bị làm nhục, cùng với những tiếng xì xào bàn tán của hàng xóm, mặt mày đã tái mét lại. Từ Thanh Lam là con gái ruột của mình, nhưng Từ Giao cũng là con gái ruột của mình. Nhưng mình không thể thừa nhận, nếu không sẽ bị diễu phố rồi đưa đi cải tạo ở nông trường. Cả đời này thế là xong. Cha, ngày nào con cũng dậy thật sớm để làm việc, giặt giũ, nấu cơm, mọi việc nhà đều do một tay con làm. Vậy mà vẫn không được ăn no, lại còn phải đổ vỏ cho bọn họ nữa. Chỉ cần mẹ kế và bọn họ tâm trạng không tốt là lại đánh con. Giờ đến cả cha cũng muốn đánh con sao? Tại sao cha lại không tin con? Mày nói bậy, ai đánh mày chứ? Cái thứ lỗ vốn như mày không làm việc thì ai làm? Mẹ tôi bảo chị làm chút việc thì có làm sao? Lão Từ, ông phải tin tôi. Tất cả đều tại con danh này. Thanh Lam đã đánh tôi khi tôi cùng nó bàn bạc việc xuống nông thôn. Ai dè vừa về là nó đã giở trứng. Không có, thật sự không có tên cướp nào hết. Mẹ kế điên cuồng lắc đầu. Nếu người đàn ông này tin cô ta thì coi như xong đời. Con cái của bà ta cũng tiêu đời luôn. Bà ta quá hiểu ông ấy là loại đàn ông như thế nào. Trong sách không nói rõ tôi đã xuống nông thôn bằng cách nào. Dù sao thì chỉ cần xuống nông thôn, quá trình không quan trọng, kết quả đúng là được rồi. Còn việc phải đối phó với gia đình này, không đời nào. Tiếng tăm gì đó tôi càng chẳng quan tâm. Ai cho phép bà không thông qua sự đồng ý của tôi mà tự ý đăng ký cho Thanh Lam xuống nông thôn hả? Thôi được rồi, chúng tôi đến đây là để tra vụ án cướp giật xông vào nhà, chứ không phải để phân xử việc gia đình các người. Viên công an vốn dĩ đã tin lời từ Thanh Lam được vài phần, giờ lại càng chắc chắn là gia đình mẹ kế này đã vu khống và bắt cô gái này chịu tội thay. Người cha này cũng là kẻ không biết phân biệt đúng sai. Nếu không phải con gái ông ấy đang bị thương mà chạy đến đồn công an, thì chắc cũng không có kết cục tốt đẹp gì. Cú đá lúc nãy của Thực không hề nhẹ. Phải đưa người đàn ông này đi, cho ngồi tù một thời gian. Thưa các chú công an, nhà con bị trộm quét sạch sành xanh rồi. Chắc chắn không thể nuôi nổi chị gái và em trai nữa, nên con đã giúp họ đăng ký xuống nông thôn rồi. Mọi người không cần lo lắng đâu. Mặc dù mọi người đăng ký cho con đi những nơi xa xôi, nhưng con cũng sẽ không độc ác đến mức đó. Chị Giao sẽ đi miền Nam, còn em trai sẽ đi Đại Tây Bắc. Tốt hơn những nơi đó nhiều. Ít nhất là không phải lo bị chớt cóng. Nghe nói mùa đông ở đó lạnh tới âm 50 độ lận. Mẹ kế nghe thấy cả hai đứa con của mình cũng phải xuống nông thôn, tức đến mức phun ra một ngụm máu, rồi ngất lịm đi. Từ Thanh Hảo hoàn toàn bị dọa cho ngây người. Mọi người cũng đều nhận ra rồi, đây chính là mẹ kế đang hành hạ đứa con gái của vợ cả để lại. Nhà bị cướp sạch sành xanh, còn muốn bắt cô gái phải gánh tội. Kết quả là cô gái sắp xuống nông thôn rồi, nên đã trở mặt với bọn họ luôn rồi. Mọi chuyện đã sáng tỏ, lão Từ bị đưa đi, mẹ kế cũng được đưa vào bệnh viện. Sau khi mọi người đã đi hết, Từ Thanh Hảo cầm lấy một con dao định rớt từ Thanh Lam, ngược lại bị cô đoạt mất, chém hắn 2 nhát vào đùi, khiến Từ Thanh Hảo từ nam đinh duy nhất của nhà họ Từ biến thành một kẻ ăn hại. Thằng hèn hạ, tôi thông báo cho anh biết, chuyện ăn uống lúc mẹ anh nằm viện tôi không quản đâu. Dù sao cũng không phải lỗi của tôi. Từ Thanh Lam trở về phòng, cả người tiến vào không gian.
Nhìn vườn cây và rừng núi phía xa, bên trong toàn là động thực vật biến dị. Chó thây ma bình thường phụ trách canh giữ núi cho cô. Chó thây ma chạy về phía cô, xoay quanh cô vài vòng. Từ Thanh Lam lấy ra một miếng thịt khô biến dị ném cho nó. Nhìn dáng vẻ ngoan ngoãn của nó, ngay lập tức lấy lại tự tin, cảm thấy mình vẫn là một con người. Xử lý vết thương trên đầu, sau đó đi đến cửa hàng cung ứng. Vừa vào cửa đã bị nhân viên bán hàng lườm nguýt. Tôi muốn mua một ít hạt giống, đường, muối, vải, gạo cao lương. Nhân viên bán hàng ngồi đó, chẳng buồn động đậy. Cô mua nhiều thứ thế để làm gì? Cô có nhiều phiếu thế không? Tôi lấy ra cho cô rồi, nếu cô làm bẩn thì ai chịu trách nhiệm? Từ Thanh Lam tức đến bật cười, ngước nhìn mấy chữ lớn trên tường, kìm nén cảm xúc khát máu. Tôi không mua đồ, chẳng lẽ đến cửa hàng cung ứng để chịu cơn giận của cô à? Trên đó viết phục vụ nhân dân. Đừng nói là phục vụ, thậm chí cô còn không coi tôi là con người. Ở đây giờ cái thói tư bản gì thế? Cô nói bậy bạ gì đó? Dám gây sự ở cửa hàng cung ứng à? Tin hay không tôi báo công an bắt cô đấy. Cô báo đi, báo ngay đi tôi, trời ơi. Thật là không còn thiên lý nữa rồi. Tôi đi mua đồ chẳng lẽ còn phải quỳ xuống cầu xin sao? Nhà tôi vừa mới bị cướp sạch sành xanh, chỉ muốn dùng chút tiền trợ cấp xuống nông thôn để mua sắm ít đồ cho gia đình. Tôi đã làm sai chuyện gì chứ? Hết bị đối xử như nô lệ, lại còn bị đe dọa nữa. Tôi không muốn sống nữa. Nhân viên bán hàng sợ khiếp vía, sắc mặt trắng bệch. Đám đông xem náo nhiệt nghe thấy thế liền bàn tán xôn xao. Không phải tôi nói chứ, mấy cô nhân viên ở cửa hàng cung ứng này mắt cứ mọc trên đỉnh đầu vậy. Chẳng coi nhân dân chúng ta ra gì cả. Cứ như chúng ta nợ nần gì họ không bằng. Từ Thanh Lam nghe thấy vậy, liền diễn càng hăng hơn. Tôi cầu xin cô. Cầu xin cô được không? Làm ơn bán cho tôi ít đồ đi mà. Cảnh tượng này bị chủ nhiệm cửa hàng cung ứng nhìn thấy. Ông ta sợ đến mức vội vàng chạy đến đỡ cô dậy. Tiểu đồng chí, tôi thật sự không biết chuyện này. Có chuyện gì cứ nói, tôi sẽ làm chủ cho cô. Đừng mà. Đừng làm thế này, chuyện này mà vỡ lở ra thì tôi cũng xong đời luôn. Cái kiểu quỳ lạy này đúng là tác phong của địa chủ ngày xưa. Không khéo là bị đưa đi cải tạo ở nông trường đấy. Chủ nhiệm nhìn nhân viên bán hàng kia với ánh mắt hung dữ, khiến cô ta run rẩy khắp người. Tôi xin lỗi. Mau xin lỗi đi. Cửa hàng cung ứng này không chứa chất nổi vị đại Phật như cô đâu. Đồng chí, tôi xin lỗi, đều là lỗi của tôi. Là lỗi của tôi. Chủ nhiệm nở nụ cười hối lỗi. Tiểu đồng chí, cô yên tâm, cô muốn mua gì cứ bảo tôi sẽ cho người lấy cho cô. Còn có một số mặt hàng không cần tem phiếu, cô xem mà mua. Tôi còn muốn mua bông, lương thực và trứng gà có thể ấp ra gà con. Từ Thanh Lam được mời vào văn phòng chủ nhiệm. Ông ấy lại dặn dò một nhân viên bán hàng khác chuẩn bị những thứ mà Từ Thanh Lam yêu cầu. Đồng chí nhỏ, chuyện này là do nhân viên bán hàng của chúng tôi sai. Tôi đảm bảo từ nay về sau, cửa hàng cung ứng của chúng tôi sẽ không còn người này nữa. Một cô gái yếu đuối không thể tự lo liệu như tôi, chỉ muốn mua chút đồ mà cũng phải cầu xin. Chủ nhiệm bán hàng ơi, tôi cũng sắp khóc rồi đây. Đưa cho Từ Thanh Lam mức giá thấp nhất. Cái gì không cần phiếu thì đều không dùng phiếu. Cái nào không có phiếu thì để kẻ gây họa kia bù vào. Đồng chí nhỏ, thứ cô cần sẽ được mang tới ngay đây. Uống trà cho nhuận giọng đi. Cô có yêu cầu gì cứ việc đưa ra. Việc gì tôi làm được sẽ cố gắng hết sức. Ngoài những thứ đó ra, tôi muốn bán một suất công việc ở nhà máy hóa chất. 1.000 tệ cộng thêm một số phiếu toàn quốc. Công việc sao, đồng chí nhỏ? Tôi có một đứa con trai hiện đang chưa có việc làm. Cô bán cho tôi 1.000 tệ. Tôi sẽ đổi thêm cho cô một ít phiếu toàn quốc. Cô xem khi nào thuận tiện thì chúng ta làm thủ tục bàn giao. Có thể là ngay bây giờ. Đồng chí nhỏ, cô đợi một chút. Tôi đi chuẩn bị tiền phiếu rồi sẽ đi bàn giao công việc. Sau đó, một nhóm người đến nhà máy hóa chất và hoàn tất việc bàn giao. Nhận được tiền, phiếu và mua xong đồ. Đến nơi không người rồi thu đồ vào không gian. Vừa về đến cửa nhà, một cái tách bay thẳng tới. Từ Thanh Lam giơ tay bắt lấy. Từ Thanh Lam, đồ hèn hạ này. Quả đen ngồi máy bay. Anh, đồ hèn hạ, cô mắng ai đó? Đồ hèn hạ. Đồ hèn hạ như cô đã hủy hoại cả đời tôi. Tôi sẽ không tha cho cô đâu. Chẳng qua là bảo cô xuống nông thôn thôi. Một đứa con hoang như cô, không bị đày đến nông trường cải tạo là đã nên mang ơn tôi rồi. Từ Thượng Bưu, cô nói bậy. Cô mới là đứa con hoang. Chính cô mới là vậy. Con nhỏ hèn hạ này sao lại biết chuyện đó? Nó còn nói với ai nữa không? Muốn người khác không biết, trừ phi mình đừng làm. Lão Từ đã bị đưa đi rồi. Tiếp theo là mẹ cô và em trai cô đấy. Từ Thượng Bưu không nói gì cả, nhưng nụ cười lại khiến người ta cảm thấy rùng mình. Từ Giao oán hận nhìn theo Từ Thanh Lam.
Bóng lưng cô đi về phía phòng mình. Đồ tôi, tao nhất định sẽ khiến mày phải trả giá. Quay về phòng, nhắm mắt lại, ý thức lập tức tiến vào không gian, rải những hạt giống đã mua lên mảnh đất đen còn trống. Lại dựng thêm một cái chuồng gà, không lâu nữa là sẽ có trứng gà để ăn rồi. Dù có xuống nông thôn thì vẫn có thể đủ ăn đủ mặc ấy. Xuống nông thôn còn phải làm việc nữa, mình không muốn làm việc đâu, hừ. Nhưng nếu kháng cự việc xuống nông thôn thì sẽ chớt, rồi lại quay về đúng ngày tiết thanh minh đó. Xem ra việc mình xuống nông thôn là điều tất yếu. Liệu câu chuyện có liên quan gì đến nữ chính không? Từ Thượng Bưu nghĩ về cuốn sách này. Nữ chính trong phòng ngủ và những hành động vô lý của nguyên nữ chính, cùng với lối tư duy đó khiến cô nhất thời cạn lời. Ở phía bên kia, mẹ, trong nhà còn tiền không hả mẹ? Con và em trai đều phải xuống nông thôn. Nếu không chuẩn bị đồ đạc thì chúng con phải làm sao? Con không đòi con nhỏ đó tiền trợ cấp xuống nông thôn à? Con cũng bị nó đánh rồi đây này. Mẹ, con đã nhờ người ở chợ đen dạy cho nó một bài học rồi. Chỉ là hiện giờ cả mẹ và ba đều không có ở đây. Cũng chẳng có ai chuẩn bị đồ xuống nông thôn cho con và em trai. Đồ của con thì sao cũng được. Nhưng em trai còn nhỏ, không thể chịu khổ được đâu. Từ Giao chỉ muốn có tiền để bảo đảm khi xuống nông thôn. Còn về phần Từ Thanh Hảo, cô ta căn bản không hề quan tâm. Con đã đi hỏi ba con chưa? Con đi rồi, hơn nữa con nhỏ đó đã biết chuyện. Con là con gái ruột của ba rồi. Mê Mông, phải nghĩ cách sớt nó đi, không thể để nó tiết lộ chuyện này ra ngoài. Lúc này, Từ Thượng Bưu đang cầm hai bức thư. Một bức gửi đến văn phòng giám đốc nhà máy nơi ba làm việc. Một bức gửi đến đồn công an. Lại còn đăng báo thông tin đoạn tuyệt quan hệ với cha. Cảnh viên nhận được thư tố cáo, lập tức bắt giữ Phùng Tú Lan. Sau vài ngày thẩm vấn, mọi chuyện đều đã được khai ra hết, bao gồm cả chuyện của Từ Giao, việc thuê côn đồ định hãm hại Từ Thanh Lam. Cả ba người nhà Từ Giao đều bị đưa đi cải tạo tại nông trường. Từ Thanh Hảo bị đưa đi Đại Tây Bắc. Ngôi nhà đã bị thu hồi. Từ Thanh Lam cũng bước lên chuyến tàu đi xuống nông thôn. Trên tàu, một bà lão nói, ta cuối cùng cũng tìm được ngươi rồi. Cái đồ đàn bà lẳng lơ không biết giữ đạo đức này. Bỏ lại đứa con 13 tháng tuổi để chạy theo đàn ông. Sao ngươi lại nhận tâm như thế hả? Từ Thượng Bưu đang tận mắt nhìn thấy một bà lão đang túm lấy một cô gái có gương mặt thanh tú, nghĩ đến cảnh nữ chính trong sách ở trên tàu hỏa, gặp phải màn kịch của bọn buôn người. Chỉ thấy cô gái kia cầm đôi giày lên, liên tục đập vào quần áo của mấy người xung quanh, để lại những dấu giày lớn. Mấy người đó ngẩn ra một lúc, nhanh chóng bao vây lấy họ để yêu cầu bồi thường. Thấy cảnh này, Từ Thượng Bưu rất thắc mắc. Tôi không biết trong một xã hội pháp trị, khi gặp bọn buôn người thì làm sao để tự bảo vệ mình. Những người sẵn lòng đứng ra giúp đỡ đầu tiên là quá ít. Nếu không phải là trong tiểu thuyết, lỡ như những người nữ chính đánh là đồng bọn của bọn buôn người, thì phải làm thế nào? Cô nghĩ mãi không thông. Rất nhanh, công an đã chạy đến, lập tức khống chế người đó lại. À, tôi là Trần Hân Duyệt, tri thức trẻ xuống nông thôn của công xã Mộc Hà. Người này vừa lên đã nói tôi là con dâu nhà bà ta, còn bảo bỏ lại đứa con 3 tháng tuổi đang khát sữa ở nhà. Nếu không phải tôi đánh mấy vị đồng chí này, thì có lẽ đã bị bà ta bắt cóc đi mất rồi. Cô gái tuôn ra một tràng giải thích về sự việc. Còn những người qua đường bị đánh kia đã lùi về chỗ ngồi của mình, cứ như thể bị đứng hình vậy. Mọi sự chú ý đều tập trung hết vào một mình cô ấy. Từ Thượng Bưu luôn cảm thấy có gì đó không đúng. Cảnh tượng này chẳng phải diễn ra quá nhanh sao? Cứ như thể đã đứng chờ sẵn ở toa tàu bên cạnh vậy. Hơn nữa, sau khi anh ta đến hoàn toàn không hỏi han gì, mà trực tiếp khống chế người kia lại, cứ như là biết người này có vấn đề từ trước. Đây là sự sắp đặt của cốt truyện sao? Trong lúc còn đang nghi hoặc, cô gái ngồi đối diện rời ánh mắt lên người cô. Cô cũng nhận ra có vấn đề gì rồi sao? Mê Mông nhìn vào khuôn mặt của cô gái đối diện. Khí chất thanh cao, xinh đẹp, nhưng lại mang đến cho người ta cảm giác giả tạo như đang đeo mặt nạ. Mê Mông, tôi tên là Lục Vãn Ý, đến từ Kinh Thành, là tri thức trẻ xuống nông thôn ở Mạc Hà. Hi hi hi, từ Thanh Lam đến từ Kim Hải, cũng là tri thức trẻ xuống nông thôn ở Mạc Hà. Hy vọng có thể cùng phân về cùng một đại đội. Thật là xui xẻo, gặp nữ chính đã đành, lại còn gặp cả nguyên nữ chính nữa. Tôi còn chẳng biết mình đã chớt như thế nào, mà còn bắt buộc phải xuống nông thôn. Chuyện đó chắc chắn có liên quan đến nữ chính rồi. Nếu như không có tôi, ngay từ tập đầu tiên tôi không đi theo cốt truyện, liệu có phải phản kháng việc xuống nông thôn 99 lần đều bị mất mạng một cách bí ẩn không? Tôi cũng hy vọng được phân về cùng một đại đội với cô. Lục Vạn Ý nhìn theo kẻ buôn người đang bị lôi đi, trong mắt thoáng qua một tia u tối. Trước đó đã đổi chỗ với Trần Hân Duyệt. Nếu như không đoán sai, mục tiêu của kẻ đó chính là tôi. Chỉ là không ngờ rằng Trần Hân Duyệt lại giải quyết bằng cách này. Thật là đồ ngu ngốc. Mày bị mù à? Con bé đó nhìn là biết chưa đến tuổi trưởng thành rồi. Mày bảo nó là đứa cháu gái bỏ trốn theo trai của mày. Nghe còn đáng tin hơn là bảo nó làm con dâu đấy. Hừ, các đàn ông tức giận tát người đàn bà thêm 2 cái nữa. Nhưng người ngồi đúng cái vị trí mà ông đưa là nó mà. Sao lại đổ lỗi cho tôi? Lúc đầu chúng ta đã thỏa thuận rồi, chỉ cần bắt được người là sẽ gả cho con trai tôi làm vợ. Gã đàn ông nhanh chóng thay quần áo,
Ánh mắt nhìn chằm chằm vào bà ta đầy hung tợn. Chạm kế tiếp bà xuống tàu đi, liên lạc với những người phía sau để thay đổi kế hoạch. Tốt nhất là bà nên yên phận một chút. Không được, ông đã nói là bất kể bắt ai đi cũng đều phải đưa về làm vợ cho con trai tôi. Ngu ngốc, bọn chúng đã phát hiện ra chúng ta rồi. Nếu bà làm hỏng việc của cấp trên, ta sẽ phế một chân của con trai mày đấy. Và cuộc trò chuyện của bọn họ đã bị Từ Thượng Bưu nghe thấy rõ mồn một. Sau khi quay lại chỗ ngồi, Từ Thượng Bưu đưa ý thức vào không gian, lấy điện thoại ra lật xem cuốn tiểu thuyết. Phát hiện cuốn tiểu thuyết vốn để trắng đã xuất hiện tập thứ 4. Cảnh nữ chính trì dũng đầu với bọn mẹ mìn. Nội dung càng thêm chi tiết. Trần Hân Duyệt và Lục Vạn Ý đã đổi chỗ ngồi. Chẳng lẽ điều đó có nghĩa là mục tiêu vừa rồi của bọn mẹ mìn là Lục Vạn Ý? Từ Thượng Bưu đột nhiên mở to mắt, quan sát Lục Vạn Ý. Từ tri thức trẻ, bạn cứ nhìn tôi mãi như vậy là cần giúp đỡ sao? Không, tôi chỉ là thấy bạn xinh đẹp thôi. Lục tri thức trẻ, tôi mạo muội hỏi một chút. Có phải lúc nãy bạn đã đổi chỗ ngồi không? Liếc nhìn về phía Trần Hân Duyệt, Lục Vạn Ý cũng không phủ nhận, mà quay sang hỏi lúc nãy từ trí thức trẻ đi ra ngoài. Có phải đã nghe thấy điều gì không? Đúng vậy, bọn mẹ mình thật là ngông cuồng. May mà nhờ có Trần trí thức trẻ trí tuệ dũng mãnh. Ánh mắt Lục Vạn Ý nhìn cô ấy đã thay đổi. Vừa mới cảm thấy đây là một người thông minh, không ngờ cô ấy nói chuyện còn khá thú vị. Đến ga cuối xuống xe chưa được bao lâu, đã thấy một đám người đuổi theo Lục Vạn Ý và Trần Hân Duyệt, chạy về phía cô ấy. Đến đây đi, các người đừng có qua đây. Từ Thượng Bưu không còn đường lùi, nhanh như chớp leo lên cây cột. Rất nhanh hai bên đã đánh nhau thành một đoàn. Từ Thượng Bưu thấy tình hình này, lập tức hét lớn, bọn mẹ mình bắt cóc phụ nữ trẻ em kìa. Hôm nay các vị thờ ở đứng nhìn, ngày mai tai họa ập đến thân mình chẳng có ai đứng ra hò hét cổ vũ cho các vị đâu. Tiếng hét này lập tức thu hút vô số những người nhiệt huyết cần cù. Nói hay lắm, đồ bọn mẹ mình, dám đến Hắc Sơn của chúng ta bắt người, để các ngươi biết thế nào là nhừ tử. Con dám chạy à? Xem một cú vả của ta đây. Nhìn những người hảo tâm xông lên bên dưới, đánh nhau loạn xạ. Lục Vạn Ý dẫn theo hai đồng đội và Trần Hân Duyệt bò ra từ trong đám đông, lại lần lượt leo lên cột điện. Các bạn làm gì vậy? Đừng có qua đây. Mấy người như lũ khỉ treo lơ lửng trên cột điện. Cột điện của thời đại này liệu có chịu đựng nổi không đây? Nhớ đâu nó đổ hoặc dò điện thì lúc đó tha hồ mà xem náo nhiệt. Dù sao mình cũng có không gian, cùng lắm thì tìm nơi nào đó làm kẻ lang thang. Nhưng nữ chính thế này là sao chứ? Chẳng phải cô ta nên giúp công an bắt bọn buôn người để nhận vinh dự rồi sau khi xuống nông thôn sẽ được mọi người yêu mến sao? Dừng tay, dừng tay. Tất cả không được cử động, ngồi xổm xuống. Nghe thấy tiếng động, nhóm thanh thiếu niên và người già đang hăng máu đồng thời dừng tay. Mấy tên buôn người đã thoi thóp, thở ra nhiều hơn hít vào rồi. Cứu mạng đồng chí công an. Chúng là bọn mẹ mình đấy. Đa tạ các đồng chí nhiệt tình của tỉnh Hắc. Nếu không thì những trí thức trẻ xuống nông thôn như chúng tôi chắc chắn sẽ bị bắt cóc đi mất. Công an lần theo tiếng động, ngẩng đầu nhìn thấy một đám người đang leo trên một cột điện, vẻ mặt đầy ngỡ ngàng. Các người đang làm gì thế? Có quan hệ gì với những người bị đánh kia? Mê mơ, các người xuống trước đi. Họ là phụ nữ và trẻ em bị bọn mẹ mình nhắm tới. Đồng chí, phiền anh tránh ra cho chúng tôi xuống. Sau đó một nhóm người leo xuống. Chúng tôi đều là tri thức trẻ xuống nông thôn. Ngay trên tàu đã gặp phải cái bẫy của bọn buôn người. Vừa xuống xe đã bị chặn đường. Tôi không biết gì cả. Tôi thấy có nhiều người xông về phía mình quá, nên cứ thế leo lên cột thôi. Còn đồng chí nữ này, cô thì sao? Tên này không phải buôn người, mà là đặc vụ địch. Trần Hân Duyệt kể lại đầu đuôi sự việc một lượt. Công an nghe xong sắc mặt nghiêm nghị, đưa toàn bộ đám phạm nhân đi giam giữ. Sau khi nhóm nhân vật chính làm xong bản tường trình, tất cả đều ở lại nhà khách gần đó một đêm, chạy đôn chạy đáo cả ngày. Hai người không mệt sao? Ha ha ha. Vạn Ý, tớ và Ôn Vũ Tầm đã nghe ngóng tình hình của công xã Mạc Hà. Nghe nói tri thức trẻ đều ngủ trên giường sạp lớn, không có phòng riêng. Ý của tớ là sớm muộn gì chúng ta cũng kết hôn, hay là lấy danh nghĩa đó để tự dựng nhà riêng. Tất nhiên rồi, nếu cậu có cách nào hay hơn, tôi cũng sẽ nghe theo cậu. Ha ha, khi nào mọi người dựng nhà thì nhớ để lại cho tôi một phòng nhé. Tôi muốn ở cùng với mọi người. Người đàn ông nở nụ cười hì hì, nhưng trong lòng thì đang thầm mắng một trận. Tôi là trai tân thanh thuần thế này, không thể để bị tách đoàn được. Nghe mấy người trên xe tải kể mà sợ muốn chết luôn. Chưa tới nơi mà đã cảm thấy sự trong trắng của mình sắp không giữ nổi rồi. Tôi không có ý kiến gì, tùy cơ ứng biến vậy. Có lẽ mọi chuyện cũng không phức tạp đến thế. Mê mông, nhưng để tránh rắc rối, khi vào đến trong thôn, chúng ta sẽ xưng hô với nhau như vợ chồng chưa cưới nhé. Mê mông. Lục Vạn Y vốn không phải là người của thế giới này. Cô ấy đã mất mạng trong một cuộc loạn lạc của thổ phỉ khi đang đi chạy nạn, rồi xuyên không đến thời đại này. Sau khi tìm hiểu về thời đại này, cảm giác đầu tiên của cô ấy chính là nơi này thật phong kiến.
Đã bó chân rồi chắc cũng bó luôn cả não rồi. May mà khi tôi xuyên qua vẫn còn nhỏ. Người nhà không phát hiện ra điều gì bất thường. Lại còn có thêm một không gian, có thể dùng để trồng dược liệu, nhưng cũng chỉ có thể trồng dược liệu mà thôi. Văn Ý, sính lễ này anh có thể đưa riêng cho em sau. Trong hoàn cảnh xa lạ, anh nghĩ chúng ta không nên quá phô trương. Và lại, chúng ta xuống nông thôn cũng chưa chắc đã được yên bình. Thấy Lục Vạn Ý gật đầu, anh ta mới thở phào nhẹ nhõm. Hai người lớn lên bên nhau từ nhỏ. Tình cảm đã sớm vượt trên cả tình yêu nam nữ, mà giống như người thân trong gia đình hơn. Ở phía bên kia bức tường, Từ Thượng Bưu thật sự không thể nghe thêm được nữa, liền gõ vào tường mấy cái. Ngại quá, tôi lỡ nghe thấy kế hoạch bí mật của hai người rồi. Trong chốc lát, bầu không khí bỗng trở nên im lặng. Cuối cùng thì Từ Thượng Bưu vẫn cùng với các nữ chính bị phân về cùng một đại đội. Để hết đồ đạc lên xe bò đi. Đi nhanh chân lên chút thì trời tối sẽ tới được đại đội thôi. Phải đi bộ đến đại đội sao? Tại sao chúng tôi không được ngồi xe bò? Chúng tôi xuống nông thôn là để xây dựng nông thôn, chứ không phải đến để làm chân sai vặt cho ông. Đội trưởng Mã đánh giá Lưu Đan Giao một lượt từ trên xuống dưới. Nhưng ông không hề nổi giận, mà thản nhiên nói, nếu cô không đi, có thể ở lại đây. Châu còn quý giá hơn cô nhiều. Nói xong, hoàn toàn không cho Lưu Đan Giao cơ hội lên tiếng. Ông đánh xe Châu đi tiếp. Cũng chẳng thèm quan tâm cô ta có theo kịp hay không. Hừ, theo kịp thì tốt, không theo kịp càng tốt hơn. Chẳng phải là sợ xe Châu bị đè hỏng sao? Ông bỏ hành lý xuống đi, để tôi ngồi lên. Như vậy thì trọng lượng cũng tương đương thôi. Nói rồi, cô ta giật phát bọc đồ, trông có vẻ dễ bắt nạt của Từ Thượng Bưu, ném xuống đất. Từ Thượng Bưu liền tát thẳng một cái, rồi lao vào người cô ta, tung những cú đấm thép. Những người đứng cạnh giật mình kinh hãi. Mau ngăn họ lại. Không thể để người ta bị rớt lúc này được, nếu không sẽ rắc rối to. Sau đó Trần Hân Duyệt và Lục Vạn Ý mỗi người một bên, giữ lấy Từ Thượng Bưu rồi nhấc bổng lên. Từ Thượng Bưu vẫn chưa cam lòng, bồi thêm mấy cú đá thật mạnh. Lục Vạn Ý nhỏ giọng nhắc nhở, bình tĩnh chút, cô ta sắp bị rớt đến nơi rồi. Tôi thấy rồi. Từ Thanh Lam vốn dĩ chẳng quan tâm đến sự sống chết của người này đâu. Ngoan ngoan để hành lý của tôi lại. Lên xe Châu thì chuyện này coi như xong. Nếu không, gặp lần nào tôi đánh lần đó. Coi tôi là của hông mềm để nắn á. Đúng là cho mặt mà không biết. Miệng của Từ Thượng Bưu tuôn ra một tràng lời hay ý đẹp. Lưu Đan Giao nằm đó, toàn thân đau nhức dữ dội. Nhìn thấy ánh mắt đáng sợ của Từ Thượng Bưu, sợ đến mức run cầm cập. Tri thức trẻ Từ, các cô đều là tri thức trẻ, là một tập thể. Cô đánh cô ta ra nông nỗi này, nếu công an tìm đến thì cô cũng chẳng yên thân đâu. Đội trưởng Mã nhìn thì như đang khuyên ngăn, nhưng thực chất là đe dọa, muốn nắm thóp Từ Thượng Bưu một phen. Nhưng Từ Thượng Bưu hoàn toàn không mắc mưu này. Công an đến thì tôi sẽ tố cáo cô ta có tác phong địa chủ, coi thường nông dân, bắt nạt nông dân. Tôi thà đi nông trường cải tạo còn hơn. Còn phải đưa cái đồ chó mang thói địa chủ này đi đầu tố nữa. Lão đội trưởng thấy cô không những không sợ, mà còn muốn cá chớp lời rách, khiến những lời định nói tiếp theo đều nghẹn lại. Nghe nhắc đến chuyện địa chủ, Lưu Đan Giao sợ hãi, điên cuồng lắc đầu không dám báo công an nữa. Từ Thượng Bưu cũng không phải hạng người vô lý, lấy ra 1 đồng đưa cho cô ta làm tiền thuốc men. Lưu Đan Giao cũng được như nguyện ngồi lên xe bò. Hu, sớm biết cái giá phải trả để được ngồi xe bò là thế này, tôi thà không ngồi còn hơn. Chặng đường tiếp theo diễn ra bình yên vô sự. Trần Hân Duyệt có ấn tượng rất tốt với đại đội trưởng. Dọc đường trò chuyện rất nhiệt tình, vừa thăm dò tin tức, vừa nịnh nọt. Đại đội trưởng, thanh niên trí thức chúng cháu ở đâu vậy ạ? Chúng cháu nhiều người thế này liệu có đủ chỗ ở không? Thấy cô ấy cuối cùng cũng hỏi vào trọng điểm, mọi người đều im lặng đi vài phần. Các cháu ở điểm thanh niên trí thức, nam 1 phòng, nữ 1 phòng. Đến nơi rồi các cháu sẽ biết. Đại đội trưởng, cháu và Vạn Ý đã có hôn ước, vốn định tổ chức ở quê, nhưng lại đúng lúc xuống nông thôn. Chúng cháu kết hôn chẳng lẽ cũng phải ở điểm thanh niên tri thức sao? Có thể tự xây nhà không à? Nghe thấy lời này, đội trưởng Mã nhíu mày một cái. Chuyện này ta phải về bàn bạc lại với thôn trưởng đã. Từ Thượng Bưu thấy biểu cảm của ông ta không đúng. Sự khó chịu của ông ta là vì nam chính và nguyên nữ chính có hôn ước, hay là vì chuyện xây nhà? Không đúng, khi phân bổ về nông thôn, các đại đội khác đều muốn người biết làm việc, mà đại đội Hồng Sơn Chuân này lại chẳng thèm bận tâm những thứ đó. Thậm chí khi thấy có nhiều nữ thanh niên trí thức, tâm trạng còn có vẻ khá tốt. Điều đó có nghĩa là chúng tôi có biết làm việc hay không không quan trọng. Nếu làm việc không quan trọng, vậy giá trị trên người chúng tôi là gì? Tiền bạc hay là chính bản thân chúng tôi? Từ Thượng Bưu đánh giá đội trưởng Mã trước mặt. Ngôi làng này rất có thể là một ngôi làng có vấn đề. Đi cả buổi sáng rồi, mọi người đều có chút đi không nổi nữa rồi. Đội trưởng, chúng ta nghỉ ngơi một lát đi, ăn chút gì đó và uống chút nước. Thật sự mệt quá rồi. Xin mọi người đừng đi quá xa. 1 tiếng sau tập hợp tại đây.
Thanh niên trí thức Từ, cô đi giải quyết nỗi buồn không? Mem ơi, đi cùng nhau đi, để con canh chừng cho nhau. Thanh niên trí thức Trần, cô có đi không? Mem ơi, nếu đi thì chúng ta đi cùng nhau đi. Nơi đất khách quê người, đi chung cho tốt. Tôi đi cùng các cô. Sau đó ba người đi về phía xa. Lục Vạn Y ướm lời hỏi thử. Cũng không biết có thể cấp cho tôi và Cố Thanh Từ phê duyệt một mảnh đất để xây nhà không? Nhưng nhìn dáng vẻ của đội trưởng dường như có chút khó khăn. Nếu điểm thanh niên trí thức không đủ chỗ ở thì phải nghĩ cách thôi. Xem ra Lục Vạn Y cũng đã phát hiện ra rồi, đội trưởng có chút vấn đề. Không đâu mà, đội trưởng là người rất tốt nha. Hesi, không biết nữ chính này là không nhận ra ý tứ trong lời nói của hai chúng tôi, hay là thật sự không nhìn ra đội trưởng Mã đó có vấn đề nữa. Giống như trong mắt cô ấy mọi thứ đều tốt đẹp vậy. Mà Trần Hân Duyệt ngây thơ lại nghĩ thế này. Đội trưởng Mã không giống người từ các đại đội khác đến, khinh thường nữ thanh niên trí thức, hơn nữa nói chuyện cũng dễ gần. Sau khi đến làng nói với ông ấy một tiếng, phê duyệt một mảnh đất, tôi tự bỏ tiền ra xây nhà. Lúc rời đi nhà thuộc về đại đội thì chắc chắn không thành vấn đề. Từ Thượng Bưu và Lục Vạn Y nhìn nhau một cái, không nói gì cả, nhưng trong lòng đều đã có toan tính. Có lẽ tình hình của chúng ta thực sự làm đội trưởng Mã khó xử rồi. Lục Vạn Y hờ hững đáp lại một câu rồi đi xa. Hai người còn lại cũng tách ra đi xa, đều đi vào không gian của riêng mình. Từ Thượng Bưu biết Trần Hân Duyệt có không gian, nhưng không biết Lục Vạn Y có không gian. Trần Hân Duyệt biết Lục Vạn Y có không gian, nhưng không biết Từ Thượng Bưu có không gian. Còn Lục Vạn Y thì không biết cả hai người họ đều có không gian. Nếu như Từ Thượng Bưu biết tình huống này, chắc chắn sẽ nghĩ cái thế giới trong sách này đang nuôi cổ. Trên đường trở về, trí thức trẻ Từ, bạn đánh nhau giỏi thật đấy. Bạn có từng học qua với ai không? Và bạn thật sự không sợ đánh trước người ta sao? Trí thức trẻ Trần sức cũng rất lớn, giống như sở hữu dị năng vậy. Thấy gương mặt Trần Hân Duyệt từ kinh ngạc sang vui mừng, rồi trong ánh mắt chứa đầy ý định giết người, mới chậm rãi nói, dị năng lượng, giống như người ngoài hành tinh trong chuyện vậy. Trần Hân Duyệt nghe thấy những lời này, không hỏi thêm nữa mà cười nói, sức tôi lớn bẩm sinh mà. Thế à, vậy tôi chắc là bẩm sinh đã biết đánh người rồi. Đây thật sự là nữ chính đến từ mà thế sao? Cuối cùng mọi người đều kịp đến điểm trí thức trẻ trước khi trời tối. Đây là các trí thức trẻ mới đến hôm nay, Vương Trung Chính. Đến sắp xếp một chút đi. Chào mọi người, tôi tên là Vương Trung Chính, 25 tuổi, đến từ Huy Châu, đã xuống nông thôn được 7 năm rồi, phụ trách bên Nam trí thức trẻ các bạn. Có vấn đề gì có thể đến tìm tôi. Chào mọi người, tôi tên là Lý Nam, 24 tuổi, đến từ tỉnh Vân, xuống nông thôn được 6 năm, là người phụ trách bên nữ trí thức trẻ. Các bạn sắp xếp lại hành lý trước đi, bên trái là nam trí thức trẻ, bên phải là nữ trí thức trẻ. Sau đó, trong phòng nữ trí thức trẻ vốn đã có 3 người ở, cộng thêm các bạn nữa là 7 người. Các bạn dọn dẹp xong thì nghĩ xem là muốn mượn lương thực của chúng tôi hay tự ăn của mình. Hôm nay muộn quá rồi, lương thực của các bạn phải đến mai mới nhận được. Trần Hân Duyệt ngạc nhiên nhìn sang Lý Nam. Nữ trí thức trẻ chỉ có 3 người thôi sao? Vậy nam trí thức trẻ có bao nhiêu người? 14 người, cộng thêm các bạn mới đến hôm nay là 17. Tình hình tại điểm trí thức trẻ, vấn đề nam nhiều nữ ít là quá rõ ràng. Các nữ trí thức trẻ chắc chắn là đã gả cho người ta rồi. Việc có tự nguyện hay không thì không quan trọng, nhưng tỷ lệ này thật sự rất nghiêm trọng. Chênh lệch nhiều như vậy, vậy làng chúng ta trước đây không nhận nữ trí thức trẻ sao? Từ Thượng Bưu nghe thấy vậy, liền ho khụ khụ mấy tiếng, suýt chút nữa thì bị sặc nước bọt mà chết. Trời ơi, nữ chính cuối cùng cũng hỏi ra rồi. Hỏi ra rồi. Ánh mắt Lý Nam dừng lại trên mặt Trần Hân Duyệt vài giây. Không phải, có người đã lấy chồng rồi, có người thì đã rời đi. Cái gì mà phải nấu cơm cho tận 24 người, lại còn phải giặt quần áo cho tất cả mọi người nữa. Nhóm nhân vật chính vừa mới đến điểm trí thức trẻ đã bị thông báo là phải làm việc nặng nhọc. Trí thức trẻ bọn tôi là nữ trí thức nấu cơm giặt giũ, nam trí thức kiểm tra và luân phiên rửa bát thơ. Nam trí thức các anh là đại thiếu gia ở đâu đến vậy? Mà còn cần người hầu hạ, giặt quần áo à? Có phải đi vệ sinh cũng cần người chùi mông cho không? Giặt giũ nấu cơm chẳng phải là việc của đàn bà các cô sao? Khi người đàn ông nói chuyện, còn nhìn Trần Hân Duyệt từ trên xuống dưới. Xin lỗi, tôi không có thói quen để vị hôn thê của mình giặt đồ cho người khác. Ai biết thì tưởng chúng ta xuống nông thôn làm trí thức trẻ, ai không biết, lại cứ ngỡ là đến để làm người hầu cho các anh đấy. Lúc này Lý Nam cầm sảnh gõ gõ, phát ra tiếng động khiến hai bên ngừng tranh cãi. Được rồi, rốt cuộc các người có muốn mượn lương thực không? Chúng tôi sắp nấu cơm rồi. Giặt giũ nấu cơm ai thích làm thì làm. Tôi không làm đâu. Tôi vẫn còn ít lương khô, nên sẽ không mượn lương thực của các người nữa. Tôi cũng vậy, tôi không đói đâu. Lưu Đan Giao lắc đầu không nói gì. Mọi người nhìn thấy một khuôn mặt sưng như đầu heo thì giật nảy mình. Đây là do cô ta ném hành lý của tôi.
nên tôi mới đánh, tôi đây cũng chẳng ngờ tới. Nhìn qua cứ ngỡ là một cô nàng yếu đuối dễ bắt nạt, không ngờ lại hung bạo đến thế. Cô là con gái mà ra tay ác thế, sau này ai dám cưới cô chứ? Phụ nữ thì nên dịu dàng một chút. Liên quan quái gì đến anh? Anh là ai chứ? Anh tưởng anh là ai? Tôi có gả đi được hay không? Hay không gả được thì liên quan quái gì đến anh? Từ Thượng Bưu mắng chửi liên tục suốt 5 phút không lặp từ, khiến mọi người đều phải ngơ ngác. Người đàn ông đó nổi giận. Tiện nhân, cho cô mặt mũi mà không cần, nếu không phải cô có chút nhan sắc. Hu hu, Vương Trung Chính vội bịt miệng Đới Quốc dần lại. Nhưng đã muộn rồi. Từ Thượng Bưu, một tuần trôi qua. Cả đám lao vào đánh nhau túi bụi. Lúc này Lục Vạn Ỷ cũng ra tay. Cô mắng ai là tiện nhân? Đám nam trí thức trẻ các người. Thật sự coi nữ trí thức trẻ là nha hoàn để sai bảo sao? Còn mở miệng ra là sỉ nhục nữ trí thức trẻ. Ngày mai chúng tôi sẽ báo công an, tố cáo đám nam trí thức trẻ các người thực hiện chế độ địa chủ. Cố Thanh Tư và Ôn Vũ Tầm không hề do dự, cũng xông vào đánh nhau. Trần Hân Duyệt không biết thế nào cũng gia nhập cuộc chiến. Từ Thượng Bưu không buông tha cho bất cứ ai, trực tiếp khiến quy mô trận chiến mở rộng thành một vụ ẩu đả hơn 20 người. Đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Ái chà, Vương Hạo hoàn toàn không hiểu chuyện gì, bị ăn 2 cú đấm rồi bò ra từ bên dưới. Trước khi trốn thoát đã chạy về phía nhà đại đội trưởng. Đội trưởng Mã, không xong rồi, đám trí thức trẻ đánh nhau rồi, sắp chất người tới nơi rồi. Vương Hạo chạy đến hụt hơi. Trời đất ơi, một trận hỗn chiến hơn 20 người. Lần đầu tiên trong đời tôi được chứng kiến. Còn có người cầm cả dao phay. Trời đất ơi, đáng sợ quá. Cái gì? Sau đó Vương Hạo kể rõ đầu đuôi sự việc. Rất nhanh, đội trưởng Mã dẫn theo một nhóm dân làng đến điểm trí thức trẻ. Nhìn thấy đám người lúc này, đã có mấy người ngã gục rồi. Lập tức hét lớn, tất cả dừng tay cho tôi. Từ Thượng Bưu nghe thấy tiếng này, lập tức rút khỏi đám đông ẩu đả. Hét lớn, dừng tay, tất cả dừng tay. Mau tách bọn họ ra đi. Đội trưởng Mã chưa từng nghĩ tới, đám trí thức trẻ mới đến này toàn là thành phần cá biệt. Lập tức bảo dân làng vào can ngăn. Dân làng muốn vào can đám nữ trí thức trẻ, nhưng nhìn thấy trên tay bọn họ đều cầm hung khí. Hơn nữa ra tay người sau còn ác hơn người trước. Còn có một nữ trí thức trẻ nhấc bổng một gã đàn ông lực lưỡng rồi ném ra thật xa. Chỉ còn cách đi kéo các nam trí thức trẻ thôi. Chiến trường nhanh chóng bình ổn lại. Các trí thức trẻ của ai nấy đều bị thương tích đầy mình. Nhóm nhân vật chính chỉ là đầu tóc hơi rối một chút thôi. 3 nữ trí thức trẻ, 2 nam trí thức trẻ đã đánh gục được 14 gã đàn ông to xác. Mà bản thân vẫn chưa hề hấn gì. Nếu không phải tôi đến kịp lúc, chắc đám người này đã bị rớt sạch cả lũ rồi. Chúng tôi hưởng ứng lời kêu gọi của quốc gia để xuống nông thôn, không phải đến đây để làm kẻ hầu người hạ cho đám trí thức trẻ cũ. Hơn nữa, kẻ này vừa mở miệng đã mắng nhiếc các nữ trí thức trẻ mới đến. Còn nói nếu không phải thấy cô ấy có chút nhan sắc sao? Sao nào, hắn coi nữ trí thức trẻ là cái gì hả? Hay là cái điểm trí thức trẻ này đang làm cái trò mua bán người bất hợp pháp? Nếu đã như vậy, chúng tôi thà đi cải tạo ở nông trường, cũng phải báo công an và công xã để phân bua cho ra lẽ. Đội trưởng Mã và dân làng nghe thấy nói báo công an, đều sợ đến mức lạnh cả sống lưng. Những việc họ đã làm suốt mấy năm qua để lấy được vợ, nếu bị phát hiện thì chẳng ai thoát được tội đâu. Đám trí thức trẻ cũ vẫn còn muốn phản bác, nhưng bị đánh đến mức không thốt lên lời. Chuyện này tôi sẽ phạt họ đi gánh, phân trong vòng 1 tháng để trừng phạt. Bắt báo công an thì hơi nghiêm trọng quá rồi. Tôi không tài nào tiếp tục sống chung với bọn họ được nữa. Chẳng biết chừng bọn họ sẽ trả thù, lén bỏ thuốc độc vào đồ ăn. Đội trưởng Mã, ông hãy báo cáo với công xã xây lại nhà mới cho chúng tôi. Không được, dựa vào cái gì mà chúng tôi phải xây nhà cho đám trí thức trẻ các người? Rõ ràng là các người tự gây mâu thuẫn với nhau. Sao lại bắt đại đội chúng tôi bỏ tiền ra để xây nhà cho các người chứ? Dân làng lũ lượt hùa theo. Đội trưởng Mã bị Từ Thượng Bưu nhìn chằm chằm đến mức da đầu tê dại. Đám trí thức trẻ mới này thật là lắm chuyện. Cũng tại mới là ngày đầu nên không tiện trở mặt ngay. Trong làng không có tiền để xây nhà cho các người đâu. Hơn nữa mùa đông ở đây rất lạnh, nhiều người ở chung cho ấm. Tôi cũng là vì muốn tốt cho các người thôi. Xem ra uy tín của người này trong làng rất cao. Dân làng cũng rất đoàn kết. Ngôi làng 3 mặt giáp núi, vô cùng hẻo lánh. Đối với tôi mà nói, lợi nhiều hơn hại. Tôi và Vạn Ý sau khi ổn định xong là chuẩn bị kết hôn rồi. Không thể nào sống ở điểm trí thức trẻ được, càng không thể để vợ mình giặt quần áo cho những người đàn ông khác, nấu cơm, làm người hầu hạ những tên đầu sỏ địa chủ này. Những người này căn bản không xem mạng của những trí thức trẻ trước đây ra gì, còn không sợ bị đưa đi cải tạo ở nông trường. Phía công sẽ nói mấy người này vẫn còn chút bối cảnh. Đội trưởng Mã, hay là thế này đi, tôi thấy phía tựa vào núi có khá nhiều đất trống. Ông chia cho chúng tôi một mảnh đất trống, chúng tôi tự bỏ tiền ra xây nhà. Lúc rời đi, ngôi nhà sẽ thuộc về đại đội, ông thấy sao? Đội trưởng Mã cảm thấy đề nghị này không tệ. Họ bỏ tiền xây nhà, cuối cùng vẫn thuộc về đại đội. Khoảng cách đến điểm trí thức trẻ cũng không xa, toàn là đất trống. Phân cho họ cũng không thiệt thòi gì. Được thôi, vốn dĩ trí thức trẻ các cô xuống nông thôn chỉ được nghỉ 1 ngày.
Bắt với tình hình của các cô hiện tại, tôi cho các cô nghỉ 3 ngày. Ngày mai sau khi nhận lương thực xong, đi cùng tôi xem chỗ. Được ạ, đội trưởng Mã, nhìn ông là biết người tốt rồi, giải quyết sự việc cũng rất công bằng. Cuối cùng Trần Hân Duyệt mỉm cười khen vài câu. Tiễn mọi người đi về. Nhóm nhân vật chính lại tụ tập cùng nhau, nhỏ tiếng bàn mưu. Chỗ tựa núi có khá nhiều đất. Cậu đã nhắm trúng vị trí nào chưa? Ha ha ha, không có đâu, ở gần núi cho thanh tịnh. Con có thể vào núi săn bắn. Đội trưởng Mã xử lý công việc cũng coi như chu đáo. Ngày mai nghe ý kiến của ông ấy xem sao. Dù sao chúng ta cũng không quen thuộc nơi này. Từ Thượng Bưu mí mắt giật nảy, trời đất ơi. Thật là cạn lời, thật không biết ở mặt thấy cậu ta đã sống sót bằng cách nào. Từ Thượng Bưu lấy ra một tấm bản đồ địa hình đơn giản. Chỉ vào một điểm nói, lúc đến tôi có liếc qua một cái. Tôi muốn xây nhà ở phía này. Còn các cậu thì sao? Dù sao cũng là tự bỏ tiền túi. Hay là mỗi người tự xây một căn đi. Nơi này cách xa trung tâm làng. Dù là rời làng hay vào núi đều rất thuận tiện. Mê mơn, vậy tôi sẽ xây nhà ở gần cậu. Vậy tôi cũng ở gần đây nhé. Dù sao thì ở riêng một mình một sân gần đây cũng chẳng sao. Các cậu thực sự muốn tự xây nhà à? Việc này tốn bao nhiêu tiền nhỉ? Chỉ có tôi và hai người họ là tri thức trẻ mới đến. Nếu tôi ở lại một mình, không chừng sẽ bị nhắm vào. Nhưng ra ngoài xây nhà thì lại không có nhiều tiền đến thế. Điều kiện gia đình Văn Hạo không được tốt. Trong người chỉ mang theo hơn 100 tệ, mà đó còn là phí định cư. Không rõ lắm, chắc là không đắt quá đâu. Cậu có muốn xây cùng không? Hết bao nhiêu tiền thì mai báo tôi một tiếng nhé. Nếu đắt quá thì tôi cứ tạm bợ ở điểm tri thức trẻ vậy. Được thôi, ngày mai tôi muốn lên trấn mua ít đồ. Các cậu có muốn đi cùng không? Tôi không đi đâu. Đợi xây xong nhà rồi mới lên trấn mua sắm đồ đạc. Sẵn tiện ghé bưu điện lấy bưu phẩm. Trong 3 ngày này trước tiên hãy đổi ít đồ dùng sinh hoạt với dân làng. Trần Hân Duyệt cảm thấy Từ Thượng Bưu nói có lý. Dù sao tôi cũng không vội lên trấn. Cứ đổi ít đồ ăn từ trong làng trước rồi tính sau. Lưu Đan Giao cũng muốn xây nhà, nhưng không muốn ở cùng bọn họ. Buổi tối 7 người chen chúc trên một chiếc giường lò. Ngủ cực kỳ không thoải mái. Thậm chí không thể vào không gian để nghỉ ngơi. Còn ý thức của Từ Thượng Bưu thì chìm vào không gian, thu dọn những mầm rau đã gieo trước đó. Chẳng bao lâu nữa là có thể thu hoạch để ăn rồi. Trứng gà cũng đã nở ra gà con. Lấy một miếng thịt khô biến dị cho con chó thay ma. Tuy không cần tôi phải cho ăn, nó cũng có thể tự mình đi tìm thức ăn. Nhưng dù sao cũng là chó an ủi tinh thần, vẫn cần phải bồi dưỡng tình cảm. Đội trưởng Mã, dù sao cũng là tự chúng tôi bỏ tiền xây nhà. Tôi tự xây một căn phòng đơn rộng 20 m², ở khu vực phía bắc tựa lưng vào núi là được. 3 người chúng tôi cũng vậy. Tôi ở phía sau họ. Trần Hân Duyệt đã suy nghĩ suốt một đêm, vẫn quyết định không xây quá gần. Khoảng cách không xa, nhưng cũng sẽ không khiến họ quá chú ý đến tôi. Dù sao tôi cũng là người có bí mật, cũng không muốn có quá nhiều dính líu với Lục Vạn Ý. Chuyện đánh nhau hội đồng hôm qua đã quá sức tưởng tượng rồi, khác hoàn toàn với ký ức mà tôi biết. Tính cách của Từ Chí Thanh này hoàn toàn không giống cùng một người. Tôi nghi ngờ anh ta cũng là người xuyên không. Đợi khi nào rảnh sẽ đi dò xét thử xem sao. Các cô không ở chung à? Tính tình tôi có hơi nóng này, để tránh những chuyện như ngày hôm qua xảy ra. Tốt nhất là nên ở riêng. Hơn nữa khu đất trống đó cũng không xa chỗ của Chí Thanh, cũng sẽ không làm phiền đến dân làng. Nếu không được ở riêng thì tôi không xây nhà nữa. Lên núi dựng cái lán gỗ nhỏ ở tạm vài năm. Đợi đến lúc mở cửa thì rời khỏi đây cho xong. Đội trưởng Mã nhớ lại cảnh tượng thê thảm hôm qua, là thấy đau đầu. Được rồi, nhà gạch ngói một phòng rộng hơn 20 m² giá 150. Nhà mộc khắc lăng giá 100. Nhà vách đất giá 60. Các cô muốn loại nào? Ông lão không giới thiệu nhiều, mà trực tiếp báo giá luôn. Số tiền này chỉ là để xây nhà thôi, không bao gồm làm giường sưởi, lò sưởi và đồ nội thất cũng phải sắm cho đủ. Đồ đạc trong nhà cũng phải tốn thêm khoảng 20-30 tệ nữa. Tôi muốn một gian nhà gạch ngói, giúp tôi quay thêm cái sân cao 2 mét nữa. Phải có nhà vệ sinh riêng biệt. Mí mắt Từ Thượng Bưu giật giật. Tôi muốn nhà mộc khắc lăng, độ dày phải trên 60 cm. Chỉ cần giúp tôi dựng lên là được. Những thứ phụ tùng khác tôi sẽ đổ với dân làng sau. Nhóm 3 người quân sư ngơ ngác, nhìn Từ Thượng Bưu, lại nhìn Trần Hân Duyệt. Do dự mãi giữa nhà gạch ngói và nhà mộc khắc lăng. 3 loại nhà này ngoài giá cả ra thì còn gì khác nhau không? Nhà vách đất là kiểu nhà của đa số dân làng. Nhà mộc khắc lăng làm hoàn toàn bằng gỗ. Còn nhà gạch ngói thì xây bằng gạch. Trong số những người này, chỉ có Từ Chí Thanh đó là có tìm hiểu qua tình hình thời tiết ở đây. Trần Hân Duyệt nhìn thì có vẻ tinh danh, nhưng thực chất lại tự phụ. 3 người kia thì rõ ràng là thiếu kiến thức sống.
Cái cô bị đánh ngày hôm qua đúng là một kẻ ngốc. Còn Ôn Vũ Tầm thì lại chọn vị trí sát chân núi. Cách làng khá xa. Nếu các người xảy ra chuyện gì, chúng tôi sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Đặc biệt là phía các người đã chọn đó. Sở dĩ ở đó không có người ở là vì nó quá gần trong núi. Thường có mãnh thú xuất hiện. Còn có cả mãnh thú nữa sao? Vậy thì tôi sẽ xây một căn nhà kiểu Bangiani, ngay cạnh khu trí thức trẻ thôi. Tôi không xây gần núi nữa. Tôi là đàn ông chắc cũng không có chuyện gì đâu. Huống hồ hôm qua tôi cũng không tham gia đánh nhau. Tôi sẽ xây một căn nhà gạch ngói gần khu trí thức trẻ. Mấy kiểu nhà khác tôi chưa nghe thấy bao giờ. Tôi không dám đem mạng nhỏ của mình ra mạo hiểm đâu. Mãnh thú gì đó nghe thôi đã thấy đáng sợ rồi. Được, còn các cô thì sao? Lục Vạn Ý nhìn Cố Thanh Từ và Ôn Vũ Tầm một cái, rồi nói, tôi sẽ xây một căn nhà Mewkerland rộng hơn 20 mét vuông, giống như trí thức trẻ Từ vậy. Hai chúng tôi xây chung một căn nhà Mewkerland rộng 30 mét vuông được không? Dạo này không bận, lại có sẵn gỗ. Nhà Mewkerland và nhà Bangiani khoảng 7-8 ngày là xong, còn nhà gạch ngói thì hơn nửa tháng. Cơm nước cho thợ các người tự lo hay nhờ dân làng? Đội trưởng Mã, ông nhờ thím ở nhà giúp đỡ đi mà. Mỗi ngày gửi thím 5 hào tiền thức ăn. Đến ngày cuối cùng tôi sẽ lên thị trấn mua miếng thịt để bồi bổ cho mọi người. Được, để tôi về nói một tiếng. Vậy chúng tôi cũng nhờ thím giúp nhé. Cũng là 5 hào. Tôi lo phần thịt ngày đầu tiên. Thanh Tử, Vạn Ý, hai cậu lo ngày nào? Mình lo ngày thứ 3, cậu lo ngày thứ 5. Như vậy cứ cách một ngày là được ăn một bữa thịt. Tôi sẽ lo thịt vào ngày thứ 8 và ngày cuối cùng. Dù sao thì nhà của tôi xây cũng lâu hơn. Lưu Đan Giao liếc nhìn Trần Hân Duyệt một cái rồi xì một tiếng. Đều từ cùng một trường ra cả, chẳng qua là xinh đẹp hơn mình một chút thôi. Ai mà ngờ được cô ta trước khi xuống nông thôn đã đoạn tuyệt quan hệ với gia đình. Chẳng qua mình chỉ nói vài câu sự thật trên tàu, mà cô ta dám sỉ nhục mình trước mặt bao nhiêu người. Nếu không phải vì cha cần thăng tiến thêm bước nữa, thì mình đã không phải xuống nông thôn, cũng sẽ không bị bà chị họ đang ở nhờ nhà mình đăng ký cho đến tận nơi xa xôi hẻo lánh thế này. Cũng chẳng biết liệu ai đó sau này còn cơ hội hào phóng như thế nữa không. Tôi lo ngày thứ 9 và ngày áp chót. Tôi cũng mua một miếng thịt. Đại đội trưởng, ông sắp xếp vào ngày nào cũng được. Được, các cô cậu nộp tiền đi. Tôi sẽ làm thủ tục cho các cô cậu. Ngày mai sẽ sắp xếp người đến dựng nhà cho các cô cậu. Sau đó, khi mọi người đã nộp tiền xong, viết xong một bản thỏa thuận, đóng dấu xong, đội trưởng Mã, ông viết cho chúng tôi thêm mấy tờ giấy giới thiệu đi. Nếu ngày mai khởi công, chiều nay chúng tôi lên thị trấn. Em là tối không về kịp. Ông lão cũng không nghĩ nhiều. Sau khi viết giấy giới thiệu xong lại chia lương thực cho họ. Đội trưởng Mã, chúng tôi có thể khai khẩn đất riêng bên cạnh nhà không? Ông lão liếc nhìn mấy người này, không hề che giấu vẻ ghét bỏ. Được, nhưng các cô cậu phải tự khai hoang. Khai khẩn được bao nhiêu thì trồng bấy nhiêu. Mấy người này cộng lại còn chẳng khai khẩn nổi nửa mẫu đất, thậm chí chẳng trồng nổi một mống rau nào đâu. Từ Thượng Bưu đến thị trấn, mua một ít bánh ngọt và hạt giống ở hợp tác xã, nhưng không mua được thịt. Nghe thấy hai chữ chợ đen trong đám người đi đường, thu hút sự chú ý của Thượng Bưu, bèn đi theo. Đến một đầu hẻm, có người chặn lại đòi thu tiền. Từ Thượng Bưu đi đến trước mặt hai người đó hỏi, có gạch ngói không? Cô cần bao nhiêu? 3.000 viên gạch, 500 viên ngói. Nếu có heo con tôi cũng lấy 2 con. Cô xây nhà à? 3.000 viên gạch không đủ xây nhà đâu. Tôi xây từng bao là được. Cô đi theo tôi. Vụ này phải hỏi đại ca của chúng tôi. Cậu trông ở đây, tôi đưa người qua bên kia. Sau đó đi đến một căn phòng. Người đàn ông sau khi nghe đàn em giải thích tình hình, nói với Từ Thượng Bưu, cứ gọi tôi là anh La là được. Đồ cô cần không nhiều. Gạch 60 đồng, ngói 30 đồng. Đi theo đường dây của tôi chắc chắn sẽ đắt hơn một chút. Lợn con tính cô 18 đồng một con. Tôi không bao sống. Được, bên các anh có rau mùa đông không? Giá cả thời đại này tôi không rõ lắm, nhưng cũng khá rẻ rồi. Một thời gian nữa trong không gian sẽ có một đợt rau, có thể bán đi đổi lấy ít tiền. Người đàn ông nghe thấy rau mùa đông, cẩn thận quan sát Thượng Bưu. Cô có mối sao? Mê mâng, chỉ bán vào mùa đông. Cô em, cô không phải người vùng này nhỉ? Mê mâng, nếu anh thu mua, vào đông tôi có thể ưu tiên cung cấp cho anh. Từ Thượng Bưu biết đối phương có nghi ngờ, nhưng những điều đó không quan trọng. Anh ta không thu thì tự nhiên sẽ có người khác thu, cũng có thể tự mình đi bán, chỉ là hơi phiền phức thôi. Được, những thứ cô cần chiều nay sẽ tới. Đến lúc đó gửi đến đâu cho cô? Cứ để ở đây đi, chạng vạng tôi sẽ đến lấy. Sau đó lấy ra 130 đồng. Chỗ còn lại lấy cho tôi ít hạt giống. Đúng rồi, tôi mua thêm 50 cân thịt lợn nữa. Lại lấy ra 30 đồng tiền thịt. Anh Đức liếc nhìn đàn em một cái. Đi đi, dạ, gió ạ. Cô em, cô là trí thức trẻ của thôn nào vậy? Mê Mâng, đồn Hồng Sơn. Từ Thượng Bưu cũng không giấu giếm.
nơi hẻo lánh như vậy. Đến chó cũng chẳng thèm tới đồn Hồng Sơn. Người đàn ông ngạc nhiên nhìn cô. Cái thôn đó hả? Khá là tồi tàn đấy. Mê mông. Không lâu sau, tên đàn em xách một miếng thịt chạy vào. Đại ca, bên ngoài lại có một cô em khác tìm anh. Cô em, cô đi cửa sau đi. Từ Thượng Bưu cầm lấy thịt, không nói gì thêm mà rời khỏi phòng. Người tiếp theo đến là Trần Hân Duyệt. Trò chuyện vài câu, lấy ra một túi bột mì trắng hỏi, có thu mua không? Thấy bột mì còn đẹp hơn cả loại trên thị trường thì vô cùng kinh ngạc. Ánh mắt nhìn Trần Hân Duyệt cũng thay đổi. Em gái, loại hàng này cô có bao nhiêu? Không nhiều, tạm thời chỉ có thể đưa anh 300 cân. Trần Hân Duyệt thầm cảnh giác, nhưng cũng không sợ đối phương gây khó dễ. Dù sao mình cũng có không gian, có thể đi vào bất cứ lúc nào. Nếu đối phương muốn ăn đen, mình cũng có thể nẫng luôn hàng của bọn họ. Mê mông, tôi lấy hết. Nếu có hàng chúng tôi sẽ tiếp tục thu mua. Từ Thượng Bưu ở bên ngoài nghe thấy giao dịch bên trong đã xong, mới rời đi. Còn sau khi Trần Hân Duyệt rời khỏi đó, La Ca lập tức cho người bám theo. Có được loại lương thực này, anh ta nghi ngờ có người đang nhử mình. Trần Hân Duyệt đi chưa được bao xa đã phát hiện có người theo dõi, trực tiếp gõ cho hai tên đó một gậy, lại đe dọa một hồi rồi rời đi. Từ Thượng Bưu nhìn thấy cảnh này thì sững sờ. Cứ thế mà thả đi sao? Nữ chính rõ ràng có thể tránh được mà. Đã vậy còn xuất hiện, mà thôi bỏ đi, lại còn thả người ta đi mất. Ở mặt thế, những người sống sót được, hoặc là lờ đi rồi ẩn nấp, hoặc là ra tay không để lại người sống. Nữ chính nhảy ra đe dọa vài câu rồi lại thả người ta chạy mất. Vậy thật, mà phía La Ca lại có người tìm anh ta kìa. Đại ca, lại có một cô gái muốn gặp anh, thật là phiền phức. Anh ta nghi ngờ không biết hôm nay vấp phải cái gì nữa, đang cân nhắc xem có nên đi lánh mặt một thời gian không. La Ca suy nghĩ một lát, chà, đã gặp hai cô rồi, người này cũng dẫn vào đi. Một lát sau, Lục Vạn Ý đi vào, không nói lời thừa thãi mà lấy đồ ra các loại nhân sâm rồi hỏi, có thu mua không? Đều là loại 100 năm. Mắt người đàn ông sáng lên, nhưng cũng ngần ngừ một lát. Đã nói xong xuôi, hai bên giao dịch, rất nhanh đã tiễn Lục Vạn Ý đi, sau đó lập tức đóng cửa chợ đen lại. Buổi chiều, sau khi để những thứ Từ Thượng Bưu cần vào trong sân, thì không quan tâm nữa. Từ Thượng Bưu ở ngoài ăn cơm xong, dạo thêm một vòng rồi quay lại cái sân giao dịch, thu hết gạch ngói và heo con vào không gian. Trên đường về lại lấy một chiếc xe từ trong không gian ra, rồi vội vàng quay về. Đến gần cổng làng thì thu xe vào không gian, đeo một cái túi lớn đi vào làng. Trở về điểm thanh niên trí thức, tôi đã qua đó xem rồi, nhà đã bắt đầu dựng lên rồi. Hôm nay móng đã làm xong hết rồi, cao khoảng chừng này. Mê mông, cậu đã mua gạch ngói chưa? Ồ, chưa có, vẫn còn cần phải mua những thứ đó nữa sao? Đội trưởng Mã nói là chỉ dựng nhà thôi, những thứ khác không quản, nghĩa là chỉ có khung nhà chứ không có ngói. Gặp trời mưa rất dễ bị dột, xây giường sưởi cũng cần gạch. Hôm nay tôi có mua một ít, đợi tôi dùng xong có thể giúp cậu ước tính xem cần khoảng bao nhiêu. Người này cũng khá biết giữ khoảng cách đấy, không hề ngu ngơ như trong sách đã nói. Trong nguyên tắc miêu tả, Lục Vạn Ý là một kẻ điên chỉ có nhan sắc nhưng lại ngu ngốc. Vì đàn ông mà gây khó dễ đủ điều cho những người phụ nữ tiếp cận nam chính. Nhưng hiện tại dường như cô ấy không thích nam chính đến thế. Cố Thanh Từ có vẻ như thấy có anh ta thì tốt, mà không có cũng chẳng sao, là một người rất lý trí. Mê mông, trước khi cậu về, người phụ trách đã thông báo cho chúng ta không được dùng bếp chung và củi của họ. Chúng ta phải tự mình đi kiếm củi. Vừa nói xong thì bên ngoài vang lên một tiếng hét thảm thiết. Đồ không biết xấu hổ này, nhổ rau của tôi rồi còn được đằng chân lăn đằng đầu à? Chẳng phải chỉ là nhổ của cô 2 cộng hẹ rách thôi sao? Giúp tôi xào trứng thì có làm sao đâu. Rõ ràng đều là tri thức trẻ xuống nông thôn, sao bây giờ các người lại giống như mấy kẻ chân lấm tay bùn? Thật chẳng ra làm sao cả. À, hai người họ lại đánh nhau rồi. Còn ở trong phòng, hai người định ra ngoài xem một chút, đều không còn ý định đi xem nữa, tiếp tục ăn đồ ăn. Đều thốt lên cảm thán, trên đời sao lại có người ngu xuẩn đến thế chứ? Người này đã trộn thì trộn rồi, ăn rồi cũng chẳng ai biết. Cô ta hay thật, còn bắt người ta xào trứng cho mình nữa. Không bị đánh chớt là còn mạng lớn đấy. Còn bên này Phùng Chiêu Đệ trực tiếp thắng đậm. Lúc này Cố Thanh Từ và Ôn Vũ Tầm cũng đã về. Thấy cảnh tượng này đều thắc mắc không biết có chuyện gì. Hu, bọn họ bắt nạt người khác. Lưu Đan Giao nhìn thấy hai người, tựa như nắm bắt được ánh dạng đông trong bóng tối, bò dậy lao về phía Cố Thanh Từ. Cố Thanh Từ sợ hãi trốn ra sau lưng người anh em tốt của mình. Có gì thì từ từ nói, đừng có lại gần thế, tôi sợ mình không kiềm chế được tay mà đánh người đấy. Tôi có bệnh. Cố Thanh Từ cũng bất chấp tất cả. Danh tiếng gì đó không còn quan trọng nữa, sự trong sạch quan trọng hơn. Mà Lưu Đan Giao thì vẻ mặt đầy uất ức, bĩu môi kể lại chuyện bị các tri thức trẻ cũ bắt nạt. Không có ai giúp cô ta nói lấy một câu. Xì, ăn trộm rau tôi trồng,
Con dám đổi trắng thay đen, đồ lẳng lơ, tôi đánh chết cô. Nói xong liền lao lên tát cho cô ta hai cái nảy lửa. Cố Thanh Tư và Ôn Vũ Tầm đều cạn lời, đều liệt cô ta vào loại người không thể dạy bảo nhất. Lưu Đan Giao thấy chẳng có ai giúp mình, vừa khóc vừa chạy về phòng. Mà khi thấy Từ Thượng Bưu và Lục Vãn Ý đang ngồi trên giường lò ăn đồ ăn, liền tức giận xông tới chất vấn Lục Vãn Ý. Tôi bị bắt nạt, dựa vào cái gì mà cô không giúp tôi hả? Có phải bị bệnh không? Cái gì cơ, có bệnh thì đi ăn phân đi. Lục Vãn Ý chẳng thèm để tâm đến cô ta, tiếp tục ăn bánh ngọt. Lưu Đan Giao trong lòng không phục. Hôm qua Từ Thanh Lam bị mắng, cô ta còn giúp đỡ. Tôi bị đánh cô ta không giúp thì thôi. Còn ngồi đó ăn bánh ngọt cái gì? Trong cơn giận dữ, một tay gạt phăng miếng bánh trên tay Lục Vãn Ý, lại còn hung hăng dẫm lên mấy cái. Cho cô ăn này, cho cô không giúp tôi này. Mặt Lục Vãn Ý đen kịt lại, một tay tóm lấy cổ cô ta, ấn chặt vào tường. Lưu Đan Giao kinh hãi nhìn chằm chằm Lục Vãn Ý. Cảm giác nghẹt thở khiến cô ta không còn tâm trí đâu mà suy nghĩ nữa. Từ Thượng Bưu nhìn hai người bọn họ, trong lòng đang tính toán xem bao lâu nữa thì Lưu Đan Giao tắt thở, hoàn toàn không có ý định ngăn cản. Con người phải trả giá cho hành xáo của chính mình. Đi ra ngoài thì không được phạm sai lầm ngu ngốc. Mà Trần Hân Duyệt vừa bước vào đã thấy cảnh này. Lưu Đan Giao đã bắt đầu trợn trắng mắt, sắp tắt thở đến nơi rồi, lập tức hét lên, dừng tay, bình tĩnh lại đi. Cô ta sắp chót rồi. Lao lên nắm chặt lấy cổ tay Lục Vãn Ý, giằng mạnh tay cô ta xuống. Ánh mắt Lục Vãn Ý lạnh lẽo, nhìn cổ tay mình đang bị nắm chặt, ngẩng đầu đối diện, lạnh giọng nói, buông tay. Ánh mắt hai người giao nhau đầy căng thẳng. Trần Hân Duyệt cảm thấy người này quá thiếu nhân tính rồi. Tôi và Lưu Đan Giao cũng có chút xích mích, nhưng không có ý định lấy mạng cô ta. Vì trước chuyện nhỏ mà muốn giết người thì khác gì cầm thú chứ. Trần Hân Duyệt buông tay, cũng không còn thiện cảm ban đầu dành cho Lục Vãn Ý. Đứng trên lập trường đạo đức mà chỉ trích, bất kể là vì chuyện gì, cũng không cần thiết phải làm đến mức bóp chốt cô ta. Cô ta mà mất, cô cũng sẽ bị xử bắn thôi. Cô thế này thì khác gì mấy kẻ giết người chứ. Trần Tri Thức trẻ định gánh vác hậu quả thay cô ta sao? Kẻ thích xen vào chuyện người khác đúng là đáng ghét. Ánh mắt Lục Vãn Ý nhìn Trần Hân Duyệt như thể có chứa kịch độc vậy, lại chỉ vào miếng bánh bị dẫm nát bấy trên mặt đất, nói, ăn nó đi, chuyện này tôi sẽ không tính toán nữa. Trần Hân Duyệt nhìn miếng bánh bị dẫm đầy bùn đất trên sàn, cơn giận trong lòng dâng trào. Cách sỉ nhục người khác kiểu này có khác gì lũ súc sinh thời mặt thế đâu chứ. Cô đừng có quá đáng quá, chỉ vì một miếng bánh mà muốn lấy mạng người ta, thật là quá thiếu nhân tính rồi. Đừng có quá đáng, chỉ vì một miếng bánh mà lại muốn giết người ta, đúng là quá thiếu nhân tính rồi. Lục Vãn Ý cũng chẳng buồn nói nhảm, vừa không hợp ý là lao vào đánh nhau luôn. Từ Thượng Bưu nhìn cảnh tượng kịch tính này của hai nhân vật chính, không nghe thấy những gì nữ chính nói, nghi ngờ trí nhớ của mình có vấn đề, lén lút lấy điện thoại ra xem qua mấy cái tắc của cuốn sách này. Trong sách này rõ ràng viết là mặt thế, nữ chính là người sát phạt quyết đoán, không phải kiểu thánh mẫu, có thù tất báo, cũng đâu có nói là cô ta thích lo chuyện bao đồng, không phân biệt trắng đen mà còn đổ chay đổ cối. Sao hở ra là đòi giết người thế này? Chẳng phải Lưu Đan Giao vẫn còn sống sờ sờ đó sao? Vẫn còn đang ho ở đằng kia kìa. Trong sách dường như cũng là vì người đó mà nữ chính nguyên tác và nữ chính đã xảy ra xung đột. Từ đó về sau nước lửa không dung nhau. Còn nữ phụ Lưu Đan Giao được miêu tả trong sách là kẻ bắt nạt kẻ hiền, sợ kẻ ác, ngu ngốc tột cùng, không có não lại thích khoe khoang. Cuối cùng coi như là mất tích rồi nhỉ. Về sau không còn xuất hiện thêm lần nào nữa. Cùng với đội trưởng Mã đó, nói là cô ta được gia đình nhờ và quan hệ để điều đi nơi khác. Nói là như vậy, nhưng không hề có ai thấy Lưu Đan Giao rời đi từ lúc nào. Thật là kỳ quái, nhìn hai người đang lao vào đánh nhau dữ dội. Lục Vãn Ý chiêu nào chiêu nấy đều hung hiểm, toàn bộ đều tấn công vào các từ điểm yếu hại, mà Trần Hân Duyệt dựa vào sức mạnh to lớn mà chống đỡ được. Lúc tấn công, cũng chỉ là những cú tát hay đấm vào người thôi. Trong lòng Từ Thượng Bưu nảy sinh một mối nghi ngờ, Trần Hân Duyệt trước mắt này có lẽ không thực sự đến từ mặt thế. Ngay cả gia chiều cũng không gọn gàng dứt khoát bằng Lục Vãn Ý, ngược lại giống như đang diễn kịch. Đúng, là diễn kịch, giống hệt như trong phim truyền hình vậy. Trong lúc Trần Hân Duyệt kinh ngạc trước thân thủ của Lục Vãn Ý, cảm thấy bản thân hoàn toàn bị áp chế. Nếu không phải nhờ sức mạnh lớn, chắc chắn sẽ bị đối phương đánh gục. Không hổ danh là nữ chính, Lục Vãn Ý cũng nhìn ra được Trần Hân Duyệt chỉ là có chút sức lực và vận may thôi, không hề có bất kỳ kỹ năng nào. Dừng tay, đừng đánh nữa. Cố Thanh Tư và Ôn Vũ Tầm đứng cạnh Lục Vãn Ý, chuẩn bị can ngăn một cách thiên vị. Các nhân vật chính cũng đã dừng tay, không tiếp tục những cuộc tấn công vô nghĩa nữa. Có chuyện gì vậy? Vừa nói vừa nhìn Trần Hân Duyệt với ánh mắt không thiện cảm. Trần Hân Duyệt cũng nhìn về phía Cố Thanh Tư,
Một người đàn ông phong độ hào hoa, đẹp trai như vậy, sao lại có thể nhìn trúng loại người có tam quan không? Ngay thẳng như nữ chính chứ, thật là mù mắt mà. Những tri thức trẻ lâu năm ở gần đó cũng tụ tập lại xem náo nhiệt. Đám tri thức trẻ mới các người làm sao thế hả? Hôm qua vừa đánh nhau xong, hôm nay lại đánh tiếp. Vương Trung chính cảm thấy đầu to ra gấp đôi. Hôm qua đám tri thức trẻ cũ bọn tôi bị phạt gánh phân, hôm nay mệt muốn chết. Sao lại đánh nhau nữa rồi? Mấy nữ tri thức trẻ mới đến sao ai nấy đều là thành phần bất trị thế nhỉ? Lại còn toàn là hạng bướng bỉnh giỏi đánh đấm nữa. Chỗ bị đánh hôm qua vẫn còn đau muốn chết. Tri thức trẻ cũ thì phải đi gánh phân, tri thức trẻ mới lại được nghỉ 3 ngày. Chuyện này thì biết nói công bằng ở đâu chứ? Hai người trong cuộc đều không lên tiếng. Từ Thượng Bưu lúc này xách Lưu Đan Dao đi ra. À, tại vì cô ta chạy sộc vào nói cái gì mà. Lục trí thức trẻ không giúp cô ta đánh nhau, lại còn hất bánh ngọt người ta đang ăn xuống đất. Dẫm lên mấy cái nữa. Sau đó thì xảy ra một chút xung đột nhỏ thôi. Trần trí thức trẻ chắc là hiểu lầm gì đó, nên mới nói giúp cho Lưu trí thức trẻ. Cuối cùng thì hai bên lao vào đánh nhau thôi. Chút chuyện nhỏ này đánh nhau một trận là xong. Mấy chuyện này tôi thấy nhiều ở mặt thế rồi. Thế giới theo quy luật rừng xanh là dùng vũ lực để phục người. Thấy lại là do Lưu Đan Dao gây họa. Trần Chiêu Đệ lộ vẻ khinh bỉ nói. Ăn trộm đồ của người ta đã đành, còn lãng phí lương thực. Tiểu thư tư bản còn tốt hơn cô đấy. Lưu Đan Dao đỏ hoe đôi mắt, như thể phải chịu uất ức lớn lắm vậy. Hét vào mặt mọi người hét lên, tôi không sai. Hôm qua Lục Vạn Ỷ có thể giúp Từ Thanh Lam, dựa vào cái gì mà không thể giúp tôi? Các người đều bắt nạt tôi. Nói xong liền chạy khỏi điểm tri thức trẻ. Vở kịch nực cười này kết thúc tại đây. Mà Trần Hân, Diệp cảm thấy khó chịu như thể vừa dẫm phải phân vậy. Không biết đầu óc người phụ nữ này nghĩ cái gì nữa. Người ta muốn giúp ai là việc của người ta. Cuối cùng không còn ai quan tâm đến Lưu Đan Dao nữa. Ai nấy đều giải tán, người đi ăn cơm thì đi ăn cơm, người dọn dẹp thì dọn dẹp. Vở kịch này đến đây là kết thúc. Chị Lý, hôm nay bọn em bắt đầu ngày làm việc đầu tiên rồi. Phải làm những việc gì vậy à? Có ai dẫn dắt bọn em không? Có thể tự chọn công việc mình thạo mà làm. Dù sao tri thức trẻ mới cũng không có yêu cầu về điểm công. Từ Thượng Bưu trong lòng đã nắm chắc. Quay về phòng chuẩn bị ít trang bị. Lưu Đan Dao kể từ sau khi bị đánh ngày hôm đó đã yên tĩnh hơn nhiều, không còn tìm cách gây rắc rối cho bất kỳ ai nữa. Không lâu sau, đội ngũ tập hợp đi làm. Đội trưởng Mã nhìn thấy mấy kẻ cứng đầu trong nhóm nhân vật chính đã không còn ra ai phủ đầu như những năm trước nữa, gọi mấy người thím làm việc chăm chỉ, đến dẫn họ đi. Vương Phượng Lan nhìn cô gái được phân về đội mình, trong lòng không khỏi run rẩy. Nghe người đàn ông nhà mình nói, cô tri thức trẻ Thượng Bưu từng đánh nhau vỡ đầu người ta này, là một kẻ liều mạng. Ngày đầu tiên đến làng đã đánh nhau với 10 mấy nam tri thức trẻ mà vẫn không thua. Mình vẫn nên cẩn thận, đừng chọc vào họ thì hơn. He he, Từ Thượng Bưu, tri thức trẻ Từ đúng không? Cháu cứ gọi thím là thím Phượng Lan là được. Người xây nhà cho cháu chính là người đàn ông nhà thím đấy. Cháu đi theo thím, thím dạy cháu. Vương Phượng Lan nghiêm túc, chỉ cho Thượng Bưu cách phân biệt cỏ và mạ. Thấy cô ấy nhổ đúng là cỏ, cũng yên tâm phần nào. Thím với chú là người một nhà à? Chú làm việc nhanh nhẹn lắm. Lúc cháu qua xem nhà thì đã xây được một nửa rồi. Trong làng mình chỉ có mấy thím này thôi à? Nhà nào có thể đổi ít rau được không à? Ha ha, đại đội chúng ta ngoài làm ruộng còn có việc đốn củi nữa. Cũng không ép buộc phải đi làm, nhưng làm được bao nhiêu điểm công thì được bấy nhiêu lương thực. Nếu cháu muốn đổi rau, cứ đổi với nhà thím là được. Rau nhà thím tươi mơn mởn luôn, được không? Vậy lát xong việc cháu qua nhà thím xem thử. Từ Thượng Bưu nghe xong tâm trạng rất tốt. Đi làm thì cứ tà tà mà làm cho xong là được. Dù sao mình cũng không dựa vào điểm công để đổi lương thực. Lúc này có người bên cạnh trướng mắt lên tiếng. Mấy tri thức trẻ thành phố này đúng là đài các. Nhổ cỏ mà còn đeo cả bao tay. Phượng Lan, ba phải trông chừng con trai mình khi nó xây nhà cho người ta đấy. Đừng để nó bị quyến rũ đi mất. Đám tri thức trẻ từ thành phố này, bản lĩnh quyến rũ người khác lợi hại lắm. Từ Thượng Bưu nghe thấy liền cầm lấy cái liềm rồi đứng phát dậy. Làm sao? Đi làm không được đeo găng tay chắc. Cái miệng bà mở miệng là quyến rũ, nhắm mắt là quyến rũ. Có phải chính bà cũng từng làm như vậy không? Đồ tồi, đồ hư hỏng. Mày nói cái gì? Chính là đám tri thức trẻ các người. Từng đứa một ngoài việc quyến rũ đàn ông thì chẳng làm được tích sự gì. Sao? Còn không cho người ta nói à? Người phụ nữ kia cũng không chịu yếu thế, hận không thể gào lên cho tất cả mọi người đều biết. Từ Thượng Bưu tức phát điên, trực tiếp nổi khùng, tay cầm liềm lao tới, hét lên loạn xạ về phía bà ta. Vương Kiện Mài sợ hãi hét lớn. Từ Thượng Bưu vung vẩy liềm, điên cuồng chất vấn. Anh, bà dựa vào cái gì mà mắng tôi là đồ tồi? Nam trí thức trẻ mắng tôi là đồ tồi, bà cũng mắng tôi là đồ tồi, lại còn nói tôi quyến rũ đàn ông. Bà nói xem cái làng này có phải là lầu xanh không? Có phải là lầu xanh không? Các người dám chà đạp tôi sẽ liều mạng với các người. Vương Kiện Mai bị đuổi chạy suốt dọc đường, quần áo trên người cũng bị rạch vài đường. Đội trưởng Mã nghe thấy tiếng động lập tức chạy tới.
bắt gặp Từ Thượng Bưu đang đuổi theo định giết Vương Kiện Mai, liền quát lớn, dừng tay. Ngôi làng không phải là nơi để đám tri thức trẻ các người vô pháp vô thiên đâu. Từ Thượng Bưu nghe thấy tiếng, lập tức quay người lao về phía ông ta, túm chặt lấy cổ áo ông ta, điên cuồng lắc mạnh. Ông nói xem, dựa vào cái gì mà nam tri thức trẻ gọi tôi là đồ tồi? Bà ta gọi tôi là đồ tồi. Có phải ông đã ngầm cho phép họ trà đạp tôi không? Lão già bị lắc đến mức hoa mắt chóng mặt, vừa định quát mắng vài câu, lưỡi liềm lạnh ngắt đã áp sát vào cổ ông ta. Đối diện với đôi mắt lạnh lùng sâu thẳm của Từ Thượng Bưu, những lời định nói đều nghẹn lại nơi cổ họng. Dân làng thấy cảnh tượng này, đều cầm lấy hung khí muốn xông lên trói Từ Thượng Bưu lại. Có phải ông đã ngầm cho phép không? Có phải ông đã ngầm đồng ý không? Tôi sẽ liều mạng với các người. Vừa nói câu vừa vung dao về phía đội trưởng Mã. Dáng vẻ như thể rớt được đứa nào hay đứa nấy. Nhất thời không một ai dám tiến lên ngăn cản. Lão già thực sự bị dọa sợ rồi, lập tức nói không có, làm gì có chuyện đó. Chúng tôi đối với mọi người đều đối xử công bằng như nhau. Trần Đại Cầu, cút ra đây cho ta. Vợ nhà ngươi gây họa thì tự mình đi mà dọn dẹp. Dù vậy, lưỡi liềm vẫn vung xuống, chém sát ngay bên cổ ông ta. Giây phút này, kẻ ngây sợ kẻ ngang ngược, kẻ ngang ngược sợ kẻ liều mạng. Trần Đại Cầu, lão già lại hét lên một tiếng, toàn thân đổ mồ hôi hột. Người này tinh thần chắc chắn có vấn đề. Vấn đề rất nghiêm trọng. Lúc không bình thường thì căn bản chẳng coi mạng người ra gì. Có phải ông ngầm để bọn họ mắng tôi là tiện nhân không? Có phải không? Có phải không? Có phải ông ngầm để bọn họ mắng tôi là tiện nhân không? Có phải không? Có phải không? Từ Thượng Bưu bóp cổ đội trưởng Mã ngày càng chặt. Phía sau đột nhiên có người đánh lén. Cô nghiêng người né tránh, tung một cú đá sang, đá văng người đó ra xa mấy mét. Lại một lần nữa nhấc lưỡi liềm lên. Không phải, không có mà. Vương Kiện Mai đi gánh phân cho ta, đi gánh phân 1 tháng cùng với đám tri thức trẻ. Loại người đầu óc có vấn đề này không thể chọc vào. Thật sự không thể chọc vào. Từ Thượng Bưu lạnh lùng trừng mắt nhìn Vương Kiện Mai, người vừa mắng. Đội trưởng Mã đưa mắt sắc lẹm nhìn về phía Trần Đại Cầu đang sợ đến ngây người, cho Vương Kiện Mai của đội Nam Ngạn một cái tát. Cái đồ khốn này, chỉ có ngươi là một miệng độc ác, mặt mũi của ta đều bị ngươi làm mất sạch rồi. Nói xong liền túm tóc cô ta lôi đi. Vương Kiện Mai nhìn thấy ông ta thì khủng núm, hoàn toàn không dám phản kháng. Bên cạnh Từ Thượng Bưu chẳng ai dám tiến lại gần, đều đứng cách xa một đoạn. Từ Thanh Lam, cô có thể đi cắt cỏ lợn, mỗi ngày được 2 điểm công, cũng có thể đi đốn củi. Cô muốn làm gì thì cứ làm cái đó. Cũng có thể đợi vết thương trên đầu cô lành rồi hãy đi làm. Đây không phải là hạng cứng đầu bình thường, đây thuần túy là kẻ tâm thần rồi. Nếu không thể một chiêu hạ gục nó, thì tuyệt đối không được chọc vào, nếu không nó thực sự sẽ liều mạng với mình đấy. Ồ, vậy ngày mai cháu đi cắt cỏ heo. Từ Thượng Bưu khôi phục lại trạng thái lúc trước, quay đầu nhìn sang Vương Phượng Lan. Thím ơi, vừa nãy mình nói đến đâu rồi nhỉ? Ồ đúng rồi, đổi rau, lát nữa ta làm cháu sẽ đổi rau 3 ngày với thím. Được thôi, lát nữa ta làm thím đưa cháu đi. Dạ trước tôi rồi, may mà người trong nhà đều thật thà, cũng không thích chiếm chút lợi lộc miệng lưỡi. Về phải dặn dò mọi người trong nhà một tiếng, tuyệt đối không được chọc vào nhân vật Thượng Bưu này. Ông lão thấy Từ Thượng Bưu như vậy, một ngụm khí nghẹn ở cổ họng, lên không được xuống không xong, trong lòng thầm đem Vương Kiện Mai kia ra, hỏi thăm 18 đời tổ tông nhà bà ta. Chỉ tại cái miệng bà ta quá tiện, nhưng còn chưa kịp để ông bình tĩnh lại, phía xem kịch lại ồn ào lên. Lại gần xem thì ra là Trần Hân Duyệt vốn thích đấu khẩu, của trách vài câu qua loa cho có, thì mọi chuyện cũng lắng xuống. Vừa mới ngồi xuống được vài phút, phía Lục Văn Y cũng xảy ra xung đột, chỉ là chưa kịp động tay động chân thì đã bị ngăn lại rồi. Còn có một lư đan dao chạy thẳng về điểm tri thức trẻ. Cả buổi sáng hôm nay, đội trưởng Mã cảm thấy mình già thêm mấy tuổi. Đám tri thức trẻ năm nay thực sự quá cứng đầu, không biết để họ lại có trở thành mầm họa hay không. Cứ việc mơ đi, chỉ cần họ không ra khỏi làng thì sẽ không có vấn đề gì. Đợi đến mùa đông, có nỗi khổ đang chờ họ. Có vị hôn phu thì đã sao? Trước sự sinh tồn, ngay cả mẹ ruột cũng phải xét sau thôi. Cả buổi sáng, Từ Thượng Bưu lề mới kiếm được 1 điểm công. Số điểm công còn lại đều thuộc về Vương Phượng Lan. Tâm trạng rất tốt. Tổng cộng chỉ có bấy nhiêu việc, Từ Thượng Bưu lấy ít điểm công. Tôi có thể kiếm thêm 2 điểm công rồi. Tri thức trẻ Từ, đi thôi, đến nhà thím xem chút nào. Cháu muốn đổi gì nào? Để thím bảo nhà thím mang qua cho. Sau đó hai người đi đến vườn rau. Từ Thượng Bưu nhìn đống rau củ tươi mơn mởn, mắt sáng rực lên. Thím ơi, cho cháu 2 quả dưa, 6 quả dưa chuột, 7 quả cà chua, 1 cây cải thảo, 1 nắm rau chân vịt, có hành, gừng, tỏi mấy thứ này không ạ? Gừng ở đây không có, nhưng thứ cháu cần tổng cộng là 1 hào 5 xu. Thím tặng cháu 1 nắm hành với 2 củ tỏi.
Thím ơi, cháu muốn đổi thêm nhiều hành và tỏi. Xem thử 5 hào thì đổi được bao nhiêu à? Cháu định làm món mì trộn dầu hành ăn. Mấy ngày nay cũng không thể cứ không nhóm bếp mãi được. Đổi được nhiều đấy. Vương Phượng Lan lấy một cái giỏ đựng đầy ắp. Cái giỏ cũng tặng cô luôn. Từ Thượng Bưu đưa tiền cho Vương Phượng Lan. Mặt thím cười tươi như hoa. Hôm nay ở lại nhà thím dùng cơm đi. Thôi ạ, nhà nào lương thực cũng thiếu thốn. Mẹ cháu bảo không được gây phiền phức cho người khác. Thím ơi, nếu nhà thím dư giả rau củ, lần sau cháu lại đến đổi tiếp. Từ Thượng Bưu tỏ vẻ ngoan ngoãn, đeo giỏ rau rồi rời đi. Trở về điểm tri thức trẻ, thấy Lục Vạn Ý lại đang gặm bánh ngọt. Liền hỏi, tri thức trẻ Lục, có muốn ăn mì chung không? Tôi làm dầu hành, cô cán mì. Nguyên liệu thì mỗi người góp một nửa, được chứ? Lục Vạn Ý cũng không khách sáo. Lấy bột mì và dầu từ trong thùng ra. Cần bao nhiêu dầu cũng được. Có thể làm nhiều một chút rồi cất đi, khi nào muốn ăn thì lấy. Từ Thượng Bưu cũng giả vờ lấy bột mì từ trong bọc ra. Cả dầu và nước tương nữa. Lục Vạn Ý nhìn cô. Tôi không có nhiều nước tương, tôi góp dầu, cô góp nước tương thấy sao? Được, đợi xây nhà xong tôi sẽ ủ một ít nước tương. Cô cũng có thể tìm tôi để đổi. Hai người vào bếp bận rộn một hồi. Chẳng mấy chốc mùi thơm đã lan tỏa khắp nơi. Bên phía đám tri thức trẻ cũ tuy ghen tị nhưng chẳng dám nói gì. Dù sao thì cũng từng bị ăn đòn. Tôi đã thấy Từ Thượng Bưu rồi. Một kẻ đáng gờm đến mức ngay cả đại đội trưởng cũng không tha. Từ Thượng Bưu đã phi xong mỡ hành, lại còn chiên thêm 2 quả trứng ốp la nữa. Chẳng bao lâu sau, 2 bát mì đã làm xong. Ăn xong tôi sẽ trả lại cô 1 quả trứng. Cuối cùng cũng được ăn một bữa cơm nóng hổi rồi. Không còn là mấy món bánh ngọt lạnh lẽo nữa. Tuy chỉ là một bát mì, nhưng mà thơm thật đấy. Được thôi. Hũ mỡ hành này có thể để được vài ngày đấy. Mấy chỗ rau này cô đổi từ nhà ai thế? Từ nhà thím Phượng Lan đấy. Nhà họ cũng tính là thật thà. Đống rau đó hết 1 hào 5 xu. Tôi nhận tính thử thì họ chỉ lãi được có 3 xu thôi. 2 ngày này chúng ta có thể ăn chung với nhau, được chứ? Tiền rau tôi góp một nửa. Cô nấu bữa trưa, tôi nấu bữa tối. Dù sao thì cũng chẳng bao lâu nữa là phải dọn đến nhà riêng để ở rồi. Có người ăn chung cũng tốt, được thôi.